Hết sảy luôn các bạn ơi. Non xanh nước biết Việt Nam chúng ta đó. I don't wanna tie you up now. 11 điểm. I don't wanna do Chưa tới nơi nữa các bạn. I don't wanna have you, baby. I just wanna have a flame. I wanna go down, stay, kissing your feet and your neck. Hôm nay á, mình sẽ làm một chuyến hành trình rất là đặc biệt các bạn. Đặc biệt ở chỗ là mình sẽ đi Đà Lạt bằng 2 tuyến đường. Trong đó thì 7 cái đèo nha các bạn. Ở đây là mình tính là đèo này là đèo không có trùng tên nha, chứ không phải là mình đi xong đi về là thành 6 cái, không phải. 7 cái đèo lận. Trong đó thì có 4 cái đèo mới được nổi tiếng và được cộng đồng vườn thú phát hiện dạo gần đây á. Không biết các bạn có nghe qua tuyến đường mà DT725 chưa? Trong đó những cái đèo như là đèo Con Ó nè, đèo B40 nè, đèo Tân Thanh, rồi đèo Tà Nung nữa nè các bạn. Mình nghe nói đẹp lắm, cho nên là cũng phải làm một chuyến lên cho nó biết. Quay từ cái khúc Măng Đơ Vui để mình quẹo vô nè, để bạn nào mà chưa đi thì có thể tham khảo thêm nha. Còn cái khúc ngoài từ Hồ Chí Minh mà tới ngay gần đây á, thì mình đã làm kỹ trong cái chuyến Bảo Lộc rồi. Với lại rút kinh nghiệm á, đợt trước á, mình nói chuyện chia sẻ quá trời luôn, thành ra là đợt này rút kinh nghiệm mình nói ít lại các bạn, để tới đây rồi mình chia sẻ, chứ chia sẻ quá trời luôn, video nó dài quá trời, 1 tiếng rưỡi hơn. Mình nghĩ các bạn cũng coi ngán lắm. Lần này mình chỉ tập trung vô đi mấy cái đèo nó đẹp thôi. Hy vọng là hành trình của mình để được các bạn đồng hành với mình trong một thời gian dài và coi thấy thích và thấy có nhiều cảnh đẹp nha. Cho nên là mình mới quay ngay khúc này nè, chứ mình không quay khúc dưới nữa. Mà các bạn cũng lưu ý giúp mình là khi các bạn đã quyết định đi Đà Lạt rồi đó, hay là đi Lâm Đồng, Bảo Lộc gì đó, thì các bạn phải nhớ cho mình một điều, đó chính là tuân thủ cái tốc độ giao thông. Những cái đoạn đường nào các bạn mà không thấy biển 60 á, các bạn đi 50 thôi. Sáng giờ mình đi qua 2 cái chốt luôn nha. Một cái chốt mà xuống cầu La Ngà tầm chắc 10 phút đi. Đợi tí mình quẹo qua đây nè. Ủa sao ở đây chỉ sớm vậy, sớm vậy? Ở đây không? Sao cái đường nhỏ xíu vậy? Mình nhớ ở trên mới quẹo mà. Đây vạch cũng vạch là đây cũng là vạch liền, nó đâu có quẹo được. Để mình chạy lên tí nữa. Thôi lên cấp trên giờ mình thấy có nhiều anh em mới nói là quẹo ngay cái hướng cái vùng Binh Măng Đa Gui nè. Đó, sáng mình quay lại câu chuyện hồi sáng nha, là mình đi qua 2 cái trạm luôn nha các bạn. Lưu ý là 2 cái trạm nó cách nhau tầm có vài cây số thôi đó, cho nên là các bạn đừng có nghĩ là xuống cầu La Ngà xong các bạn phóng cho 60 cây gì đó cho nó đã tay, thì chút nữa lên kia các bạn sẽ bị dính. Đó, chút nữa mình sẽ gắn video cho các bạn xem nè. Khi mà các bạn chạy xe mà các bạn thấy có một chiếc xe nào mà từ xa xa, xe hơi á, nó đậu ở trong á, thì các bạn phải cẩn thận. Chiếc xe đó là chiếc xe có thể là có cảnh sát giao thông người ta dùng thiết bị đo chuyên dụng á, người ta sẽ đo tốc độ của mình. Đó, các bạn mà chạy đàng hoàng thì các bạn sẽ không bao giờ bị dính đâu. Đó, cho nên các bạn lưu ý nha. Mình sẽ rẽ trái đi Nguyễn Cát Tiên nè. Các bạn lưu ý giúp mình nha. Đi Đà Lạt, Bảo Lộc hay là đi Lâm Đồng nói chung á, các bạn chịu khó chạy tầm 50 cây số thôi. Đây, đó xã Đạ Hoai. Thật sự luôn là mấy cái xã ngay khu này nè, mình không biết mình đọc có đúng hay không nữa. Mấy bạn nào mà biết thì các bạn nhớ sửa lại cho mình tên, chứ mình thấy viết như vậy mà đọc thì nó khác lắm. Ngoài ra chút nữa mình sẽ đi qua Đạ Tẻ. Đây cũng hơi bụi chút xíu nhưng mà nghĩ không đến nỗi lắm. Ở đây cũng có cây xăng luôn. Các bạn nhớ đổ xăng trước khi đi nha. Tại vì nguyên một đoạn đường đèo này đó, các bạn đi cũng phải gần 200 cây nữa mới tới Đà Lạt được. Thì nếu mà xe nhỏ thì các bạn phải đổ sớm. Mình nghĩ là nửa bình hơn là đổ đi, đừng có tiếc. Tại vì xe nhỏ của các bạn, để mình nhớ coi, tầm 4 lít mấy 5 lít đi thì đi 50 cây thì được 200 mấy 300 cỡ đó vậy đó. Nhưng mà leo đèo tốn xăng lắm, nên các bạn tốt nhất là nên đổ sớm. Còn xe của mình đó là mình thấy là còn đi tới 300 mấy lần. Do sáng lúc mình đi mình có ghé ngang bên cảng bơm mình đổ xăng luôn, rồi mình ăn sáng ở đó thì nó cũng tiện. Để mình xem hiện tại là mình đi được 152 cây số rồi.
Tới giờ là mình đi gần 4 tiếng nha. Đây là đang trong thị xã luôn. Đây là Madagui. Ở đây đang có làm đường đó các bạn. Làm có một tí rồi chắc xây thêm đường cho nó chắc, hay là làm cầu gì đó. Công nhận ở đây bụi thiệt các bạn ơi. Đường người ta đang làm lại á, bụi quá. Thơm quá, ai đốt lá rừng các bạn. Nghe mùi lá không à. Mình không biết có đi chọn đúng đường không, tại vì mình chọn đi đèo Con Ó trước á, để cho nó đẩy cái hướng của mình đi ở trong bên hướng DT725 sớm. Còn một số bạn mà chọn đường DT725 á, nó sẽ bỏ qua đèo Con Ó, nó sẽ đi khúc trên rồi nó mới kêu mình quẹo nha. Cho nên khi các bạn mà chọn lịch trình á, các bạn nhớ chọn đúng mấy cái điểm mà mình cần đi ngang qua để đảm bảo là đi đủ luôn. Thì cái cung 725 này nó dài lắm. Cái khúc dưới này là cái khúc đầu tiên nè. Nếu mà các bạn chọn đường DT725 thì các bạn sẽ bỏ qua khúc đèo Con Ngó, các bạn sẽ đi qua cái hướng đèo B40, đèo Tân Thanh luôn. Đó, các bạn thấy chưa? Chữa lành không? Đó, đường vắng, trời mát. Chạy nghe nói cũng tê lắm các bạn ơi. Wow. Đây là cũng có công trình tiếp nè. Có một tin vui đó các bạn. Đó chính là cái con đường này là các bạn có thể chạy được với tốc độ là 60 cây số. Mình cũng có nghe một số anh em có nói với mình đó là đi đường này thì cũng cẩn thận tốc độ, không có chạy quá được. Một phần là vẫn có trạm cảnh sát giao thông, phần thứ hai nữa là các bạn cũng giữ an toàn cho bản thân mình đó. Tại vì đường đèo này nó trơn, dốc, rồi chưa kể đá sỏi nhiều. Các bạn xử lý tình huống không tốt thì cũng rất là nguy hiểm, cho nên là mình thấy 60 là hay rồi đó. Chứ nãy giờ chạy phía bên ngoài có 50 rồi đó, không các bạn quẹo cái trợn cái là bay nguyên chiếc xe luôn, nguy hiểm lắm. Mà nói chung là phút nào mà vắng ngon lành thì các bạn chạy cẩn thận lên tầm 60 là được. Hơn nữa thì mình thấy nó nguy hiểm. Ở đây cũng có đang làm đường luôn. Shopee có mặt ở khắp mọi nơi. Shopee Express mà tiện, nhờ vậy là chúng ta có một cái hệ thống logistics nó trải dài khắp đất nước luôn các bạn. Các bạn thấy cái vệt này không? Nào, cái này nè, là sáng mình không biết cái con gì á, nó bay xong nó va cái kính mình xong nó lết nguyên đường xong nó bay ra ngoài. Chứ nếu mà không có cái kính chắc nó bay đâm vô người mình rồi đó. Nó để lại mấy cái vệt thương đau ở trên này nè, tội quá. Đây bớt bụi rồi. Cái tuyến đường 725 này nè là được làm để nối xã Đạ Hoai với lại Đà Lạt á, để nó mở rộng vùng kinh tế ra để qua mấy cái khu khác như là Bảo Lâm này nọ vậy đó. Ngoài ra thì nó cũng là con đường song song với là quốc lộ 20 khi mà các bạn đi lên Đà Lạt. Nó song song vậy thôi chứ thực tế nó cong qua nó cong lại, chứ không hẳn là nó song song như mấy quốc lộ song hành đâu. Đi nó xa hơn tới gần mấy chục cây, là nghe nói là 40-50 cây á, tùy theo cái điểm xuất phát của các bạn nữa. Thì đâu đó nếu các bạn đi khúc dưới mà các bạn quẹo qua đèo B40 á thì không có nhiều, nhưng mà đi cái khúc như mình như vậy là các bạn sẽ thêm tầm 30 mấy cây số nữa, cũng khá dài đó nha. Mặc dù là đối với một số anh em biker như mình vậy đó thì cái việc chạy xe này nọ là bình thường. Tuy nhiên một số người thì đi hơn 30 mấy cây, người ta cảm giác nó xa, nó dài hơn thôi. Nhưng mà nếu cung đường nó đẹp, nó xứng đáng thì mình thấy cũng ok mà, tại vì nhiều người nói là đi đường này đẹp lắm, rất là chill. Nên các bạn cũng có thể cân nhắc thử. Và mình cũng có nói ngay khúc nãy thì các bạn lưu ý nhớ đổ xăng đầy bình nha. Tại vì khu vực này thì mình nhớ là vẫn có một số điểm đổ xăng, nhưng mà nó không có nhiều như là quốc lộ 20 các bạn đi đâu. Thứ hai đó là con đường này các bạn chỉ nên đi ban ngày thôi, tại vì nó quá vắng các bạn. Nó không có đi qua bên khu nào hết, dẫn tới là dân cư cũng thưa thớt nữa. Ngoại trừ là cái khu mà cái Tà Nung á, mình thấy là có đông đúng dân cư á, thì còn khu này thì mình thấy nó không có nhiều, cũng thưa thớt lắm. Đi chắc cũng còn 5 cây mấy nữa thì nó có vẻ mới qua bên mới qua bên DT725 thôi. Nên mình cứ chạy thôi.
Wow, các bạn thấy sao? Mình thấy nó đẹp quá, đâu có thua gì mấy khu khác đâu các bạn thấy không? Không biết lên hình sao nha. Cầu Đạo Quay. Thì cái này mình thấy cái khúc quẹo này giống như là bên suối La Ngâu gì đó các bạn. Mà suối thì nó không có được nhiều đồi trọc như là bên khu Bảo Lộc Lâm Đồng này. Mình thấy chắc phải có một cái đặc sản dành cho khu Bảo Lộc này luôn các bạn ơi. Khu nhất là cái khu đi đường này nè, đó là ổ gà ổ voi á. Chạy lên Tâm Mơ tí là dắt ổ gà. Những bạn nào mà đi xe bánh căm á nha thì nó không có sao. Bánh căm là giống như bánh căm xe đạp hồi xưa các bạn đi á. Đặc điểm của loại bánh đó là nó co giãn đàn hồi tốt lắm các bạn, tốt hơn so với lại cái bánh bánh đúc nha. Bánh nhôm đúc này á, các bạn nhìn thấy nó đẹp vậy đó, chắc như đó. Nhưng mà khi mà nó bị lực tác động mạnh quá ngưỡng là nó sẽ bị cong vành, rất là nguy hiểm. Nên là các bạn chạy cũng chịu khó để ý chút xíu. Khúc này cảm giác như đang đi đèo vậy đó, cái đèo nhỏ nhỏ vậy đó. Ồ, nó kẹt mấy cây sắt các bạn ơi, nguy hiểm quá. Nó cuốn vô trong gầm nè. Nó ve qua ve lại để mình xin qua luôn trước đã chứ ghê quá. Khúc này đang làm rộng thêm đó các bạn. Đang đổ bê tông, đổ này nọ vô. Tại vì mình nghĩ là do tuyến đường 725 này phát triển rồi. Thì từ Madagui mà đi qua 725 thì phải đi qua tuyến 721 này. Thì xe để đi nhiều, và đi nhiều thì đường nó sẽ dễ bị hư hỏng xuống cấp. Thành ra là cái việc nâng cấp lên là bắt buộc các bạn. Đây mình nghe có hương thơm từ cây cối này nọ vậy đó. Wow. Ở đây là hết 60 cây số, các bạn chạy 50 thôi nha. Đi các bạn quan sát đường chút xíu chứ giống như mình lơ tơ mơ coi chừng bữa nào dễ. Nhưng mà thường nãy giờ mình chạy có tầm 50 nha. Mình ít cái nào mình chạy lên 60 lắm, tại vì đang trong nông thôn khu vực này, thành thị á, mình chạy cũng từ từ. Với lại vừa đi vừa nói chuyện nguy hiểm lắm các bạn. Lỡ mà muốn tập trung cái này nọ xử lý không có kịp. Còn cây mấy nữa chắc sắp vô đường 725 rồi nè. Còn hồi nãy là quẹo trái sẽ đi ra Nam Cát Tiên đó các bạn. Mình thấy trên Google Maps để vậy đó. Mình mới dừng xe kiểm tra lại Google Maps á, thì đúng là đi thêm tầm 1 cây nữa là mình gần tới ngay đường DT725 rồi. Cũng nhanh. Giờ này nhiệt độ lên tầm 28 độ các bạn, đi cũng không đến nỗi nóng lắm đâu. Ê, không đến nỗi lạnh lắm đâu. Nói là liệu luôn các bạn. Nên là việc trang bị này nọ thì mình nghĩ là chỉ có buổi sáng hồi nãy lúc mình đi qua cái tuyến Đồng Nai á, với lại vô đây mình thấy nó mát chứ nó không có lạnh. Chắc lên mấy cái đèo không biết có lạnh không nha. Mà mặc như mình như vậy thì hơi nóng. Nếu mà tiện nhất là mình vẫn nên cởi cái lớp lót mà chống lạnh ra thì mình nghĩ nó sẽ mát thoải mái hơn á. Mà giờ mình lười dừng xe quá. Tí nữa lỡ lạnh rồi mình lại bụi quá. Tí nữa lạnh nó công dừng lại mặc vô không biết chịu nổi không. Tại mình có mặc một cái áo lót ở trong cho nó mát, bạn áo ba lỗ. Cũng sợ lạnh nên mình mặc vậy đó. Tới đây thì mình sẽ đi thẳng hướng bên tay phải nha. Các bạn thấy bùng binh này, các bạn đi tiếp bên tay phải nè. Hình như cái kia nó cũng đi nhưng mà nó hơi song song quá. À, cái kia là đi vẫn là đường DT721 tiếp nha. Còn cái này khả năng cao là DT725 rồi nè các bạn. Mình coi lại cái tên đường coi. Nãy quên nhìn. Chắc chưa đâu, lên tới kia mình gặp phải nè. Đó, xã Đà Tẻ là 6 cây nữa mình sẽ quẹo phải. Nhưng mà tới 2 cái xã Đà Tẻ luôn hả? 1 cây cũng có xã Đà Tẻ nữa. Ở đây cũng có camera bắn tốc độ an ninh luôn các bạn.
Này thôn Dạ Kho nha. Cây cầu sắt. Hồi xưa á, cầu sắt là mình nhớ là bên khu mấy cái khu như là nơi Trang Long Phúc Cuối, hoặc là mấy cái khu mà cái cầu Bình Lợi, cầu sắt nhiều lắm. Đây tới đây là các bạn rẽ phải nha. Mình thấy đường đi cũng không khó lắm, nếu mà đi một lần các bạn sẽ nhớ. Đây là Thới, cơ sở 5 tỉnh Lâm Đồng luôn. Ở đây cũng có cây xăng này, các bạn nên đổ xăng trước khi lên để mình coi coi. Chắc mình đổ xăng miếng luôn các bạn, đi cho nó an toàn thoải mái nha. Đổ E5 nên kiếm cũng khó lắm. Mình đổ xăng rồi, mình quyết định thay cái lớp áo lót luôn các bạn, nóng quá. Lên đây là mình thấy nhiệt độ nó cũng cao, bây giờ là 30 độ, là đứng chỗ là 30 đó các bạn. Mà đồ đạc đỉnh kỉnh, thay sao rớt cái nón luôn, trầy cái kính luôn rồi. May là nón mình nón rẻ chứ thay cũng 200-300 ngàn. Gặp mấy cái bạn mà xài nón mười mấy 20-30 triệu rớt một cái chắc khóc thét luôn á. Bây giờ đi thẳng đây rồi quẹo trái là mình biết đầu lên DT725 hay là đây 725 luôn rồi. Đây đường Nguyễn Đình Chiểu. Tới đây chắc hai bạn đi phượt hồi sáng mình có thấy hai bạn này. Với mình thay bao tay luôn các bạn. Nhìn cái kia nó dày, nó cứng cái tay. Ở đây là rẽ trái, rẽ phải chứ. Đây là 725 luôn rồi các bạn ơi. Là các bạn thấy là đảng ủy mặt trận nè, xã Đà Tẻ là 725 luôn á. Quẹo đây rồi cái mình đi thẳng lên là xong. Nhưng mà không biết khu này cho chạy bên ngoài hay không. Mình nghĩ là trong thành thị thì chạy phía ngoài là bình thường, chứ dân cư đông vậy mình chạy trong rồi người ta lao ra lao vô xong mình né kịp ta. Có camera bắn luôn rồi. Giờ mình thấy là đi phượt các bạn cũng phải chịu khó ngẩng mặt lên trời một tí xíu. Không phải mình chảnh các bạn mà là quan sát camera á. Hình như phía trước mình sắp tới đèo Con Ó nè các bạn. Thấy có bạn yêu cầu tài xế kiểm tra kỹ thuật phương tiện này nọ để đảm bảo an toàn đó các bạn. Thường là lên đèo người ta sẽ sợ bị tai nạn hay bị xe hư hỏng dở dương, không có chỗ sửa. Để mình check in thử nha. Mà sao không thấy mấy cái bảng đèo Con Ó nha. Wow. Đường đèo này nó cũng nhỏ lắm các bạn ơi, không có được rộng đâu. Cũng tương tự như là chỗ đèo Bảo Lộc thôi, nhỏ hơn đèo Chuối. Mình thấy cái nó cao so với nước biển chắc cũng không có nhiều đâu á. Để mình kiểm tra thử coi nó bao nhiêu mét thôi một nước biển nha. Có khúc cua gấp đây nè. Mình thấy đèo này có 160 mấy 170 so với mình nước biển chưa lên đèo, còn khúc nữa mới lên đèo hay sao á. Cái này giống như là đất đồng bằng ở ngay đường ngay tỉnh Lâm Đồng thôi. Ở đây là cấm vượt luôn á, đường gạch đứt như vậy cho cấm vượt, không có cho xe vượt nha. Đang đi lên 170 mấy nè. Mình nghĩ chắc lên đỉnh đèo chắc cũng 300-400 gì đó, nếu mà không cao, tại vì còn 3 cái đèo phía sau nữa lận. Mỗi con như vậy chắc có lên thêm khúc đó các bạn. Giờ là gần 190 rồi. Wow. Cua gắt nha, cua chỏ nha. Đây không biết có bị sạt lở như là đèo có bị khu vực sạt lở rồi các bạn. Mình nghĩ là đi đèo nên chạy khúc mé ngoài này. Đây có người xuống nè, đường thì chắc có khu dân cư sinh sống. Ồ, đèo Con Ó là đây hả? Còn mấy cây nữa mới tới điểm ngắm cảnh lần. Thì này chắc là hy vọng thấy được cái bảng đèo Con Ó, hay là nãy mình chạy mình không thấy, mình bị đi lố rồi ta. Nói chung cũng đẹp các bạn. Mà mình thấy cái quang cảnh ở đèo Con Ó này nè, khu này thì mình thấy nó rõ hơn so với lần trước mình đi nha. Lần trước mình đi ra ngay chỗ đèo Bảo Lộc hay là đèo Chuối thấy nó hơi có khói hay là sương gì đó.
Tí nữa lên đỉnh đèo rồi cái mình ấy. Wow, cua gắt quá. Thơm mùi cỏ lắm các bạn. Khu vực sạt lở nha. Những ngày khô như vậy thì mình thấy nó đỡ, chứ đi mấy cái ngày mưa hay là có này có nọ mình thấy đi đèo nó không an toàn lắm. Giống như đợt rồi đó, đèo Bảo Lộc bị sạt lở đó. Wow, cua gắt dữ các bạn. Ồ, nè, đẹp nha, đẹp nha. Các bạn thấy đẹp không? Còn 2.1 cây nữa là mình tới điểm ngắm cảnh ở trên đèo. Hy vọng là nó cao đẹp mà check in được các bạn ơi. Giờ này là 10 giờ 45 rồi mà mới tới đèo Con Ó à. Đi cũng được 190 cây số rồi. Sắp tới điểm ngắm cảnh rồi. Không biết nó làm sao các bạn ơi. Lần đầu tiên mình đi mà. Như đèo Bảo Lộc này nọ gì. Ui 60 cây lần á hả? Chạy thả ga luôn. Mình cứ nghĩ đâu trên đèo khúc này thì cho 40 thôi, ai ngờ cho 60 lận. Đang lên dốc lại nữa nè các bạn. Nãy mình tưởng nó đang đi xuống.
Đi sáng giờ thấy bụi quá trời luôn nè. Chút nữa mình lau kính chắn gió lại mới được. 30 độ. Wow, dưới sương mù đẹp lắm các bạn ơi, thấy được thành phố luôn kìa. Tí nữa ghé check in nha. Ở đây có cà phê phỏng nè các bạn, mà có mỗi lưng mỗi cái ổ gì đó, ghé nằm nghỉ chút xíu. Mình là đi tiếp luôn á. Phải tập các bạn. Tập sao mà một ngày mình đi được 500-600 bình thường á, thì sau này mới đi được nhiều nơi được. Ồ, săn mây các bạn ơi. Người check in kìa, đẹp quá. Đi tiếp. Mấy tiết chợ bột đá các bạn. Còn đi tiếp thôi các bạn ơi. Ở dưới xa có khói mây mù nữa các bạn. Có người nước ngoài người ta đi phượt xe hai bánh luôn nè. Bây giờ mình sẽ đi tiếp 50 cây số nữa để chắc tới đó là đèo Tân Thanh đó, hay là Tà Nùng ta. Chút nữa mình sẽ quay tiếp hai cái đèo, ba cái đèo còn lại, đèo B40 nữa. B40, đèo Tân Thanh, đèo Tà Nung. Gió thoải mái lắm các bạn, không khí cũng trong lành nữa. Các bạn nếu mà không có sợ bị đen á, có thể không cần đeo khẩu trang cũng được. Mà mình thấy nắng quá. Gió mát quá, nó lọt vô ở tay áo của mình. Mát lạnh lạnh thôi chứ không có cái dạng là lạnh quá. Nghĩ chắc cũng tầm 28-29 độ rồi. Cảnh đây cũng đẹp các bạn. Trong phút này chỗ nào cũng đẹp hết đó, các bạn tranh thủ lại check in này nọ. Bây giờ là đang cao so với mực nước biển là gần 600 m đó các bạn. Đi với tốc độ này chắc 2 giờ mình mới tới lần. Còn 90 cây nữa, hành trình này xa. 90 cây nữa là mình sẽ tới Đà Lạt. Tới đây là mình thấy gió lạnh 28 độ, bạn thấy đúng không? Hồi nãy đang 30 á, giờ thấy 28 rồi. Đây là bắt đầu thấy không khí của Đà Lạt rồi. Nó không còn như là phía bên mé Lâm Đồng, Bảo Lộc nữa. Cao mát mẻ lắm. Mình mới đổ đèo Con Ó xong đó các bạn. Nhưng mà trên Google Maps thì nó lại để là đèo Lộc Bắc. Không biết có đổi tên hay là gì không, các bạn nào biết để lại comment bên dưới nha. Chữa lành kìa. Các bạn thấy không? Đẹp quá.
Ở đây đang là Lộc Bắc cho nên nãy người ta ghi là đèo Lộc Bắc cũng có thể nha. Còn vì sao ghi đèo Con Ó thì mình cũng không biết nữa. Mình thấy dân mạng nói vậy đó. Mà lúc mình lên đó nha, mình không thấy cái bảng tên là đèo Con Ó luôn. Lúc xuống cũng vậy, mình kiếm thì mình không thấy. Mình chỉ thấy có cái bảng là yêu cầu kiểm tra kỹ thuật trước khi đổ đèo. Đó, các bạn thấy chưa? Không biết sống ở đây có khổ cực gì không á, mốt lên đây ở cho nó mát mẻ, thoải mái các bạn. Cái này hồi xưa mà mấy phim Trung Quốc mà lên núi tu hành nó chắc giống vậy luôn. Nè, có nhà ở trên cao nè. Đây khúc cùi chỏ bên trái, xong rồi cái cùi chỏ bên phải, một vòng luôn. Trước khi đi chuyến đi Đà Lạt này nè các bạn ơi, mình phải đi bảo dưỡng xe luôn. Tại vì tính ra là cái phuộc trước của mình đó là tới nay là cũng 1 năm rồi mình mới bảo dưỡng lại đó. Phuộc nó cảm giác là đi nó lúc mà vô ổ gà gấp đó các bạn. Cái chuyến đi mà Bảo Lộc vừa rồi đó, nó hay kêu cụp cụp á. Đi kiểm tra phuộc trước, nếu mà phuộc trước bình thường là nó bị hư cái chảng ba. Nhưng mà may là khi mà sửa xong á, mình thấy đi ok. Thường thì tầm nửa năm tới 1 năm là các bạn nên đi kiểm tra bảo dưỡng phuộc rồi. Ồ, cái cùi chỏ này các bạn, quá trời gắt luôn. Ở trên có cái cùi chỏ nữa nè, cùi chỏ nhỏ à. Có thường là phuộc các bạn nên kiểm tra bảo dưỡng tầm nửa năm tới 1 năm cho nó dầu nhớt này nó bôi trơn. Tại vì phuộc á, chạy khi các bạn qua ổ gà dàn sóc thường xuyên á, nó hoạt động và cái lò xo nó nhúng lên nhúng xuống á, nó làm cho cái phuộc hoạt động nóng lên đó các bạn. Khi mà nóng lên thì dầu nhớt này nọ nó cũng bị nóng theo nha, nên là dầu nó cũng mau chai, mau hết đát lắm. Không biết là mốt chắc khi nào mình nghĩ cách đổ dầu xịn vô coi sao ta, chứ đi có 1 năm mà phải bảo dưỡng thì, hoặc là nửa năm á bảo dưỡng mình thấy cũng hơi phí. Mình không biết bao lâu nữa mới tới đèo B40, cái đèo Tân Thanh này, hay là có khi nào qua rồi không. Trường tiểu học Lộc Bảo, ủa sao công an nhiều vậy, có vụ gì vậy? Chắc có họp hành hay là có gì không, chứ không thấy cảnh sát giao thông. Ý có kìa, ủa mấy anh đi ăn mà đâu liên quan gì. Rồi tới đây là mình đi qua Lộc Thắng là rẽ phải 30 cây nữa. Nếu mà đi về TD Đồng Nai là cái gì, TT thì thị trấn, với TD là gì ta. Mình đi hướng này tiếp. Các bạn thấy không, đi đây trời ơi, nó yên bình, nó mát mẻ, thích lắm luôn á. Phải chi con đường này mà nó đi bằng với lại 300 cây như là từ Hồ Chí Minh đi Đà Lạt á, mình nói thiệt các bạn, chắc người ta xe 2 bánh ta đi đường này nhiều. Đó thì nếu mà các bạn có điều kiện á, mình nghĩ nên nâng cấp lên cái phuộc trước chút xíu. Có thời gian mình sẽ chia sẻ thêm về độ xe cho các bạn nha. Tại vì đối với mình là mình chơi qua nhiều chiếc xe rồi, cái việc độ xe thì hầu như mình thấy là ai mua về cũng sẽ độ gắn này gắn nọ, gắn ít cũng là độ rồi các bạn ơi. Nhưng mà độ làm sao mà cho nó an toàn nè, cho nó phục vụ đúng nhu cầu các bạn mà đừng có hao phí á, thì mình nghĩ là ok lắm. Thường là mình sẽ chia ra thành 3 nhóm chính để độ các bạn. Tí nữa có thời gian mình sẽ nói thêm. Giờ mình đang không biết đi khúc nào đây nè, không biết tới đèo chưa, mà cũng hơi đói rồi, chắc ngồi nạp năng lượng không. Với lại cũng phải sạc pin cho camera action nữa. Tại vì mình chơi bản này bản đơn các bạn, có 1 pin nè. Ban đầu mình tính mua thêm 1 pin nữa đó, nhưng mà thấy mua cũng đâu có xài nhiều đâu, mắc công quá à. Nên mình chơi kiểu là quay xong rồi không quay nữa thì mình cho nó sạc pin lên. Mà con này sạc nhanh lắm các bạn, mà gió mát lắm nha. Mình nghĩ tầm 26-27 độ, 11 giờ rưỡi rồi. Tí nữa mình bật lên quay tiếp cho các bạn nha, rồi chia sẻ thêm nha. Giờ mình sạc pin cho action cam tí. Cái này là xã Bảo Lâm 5 nè, bây giờ mình đang đi ra khỏi xã nha. Nhưng mà thấy phía trước đẹp quá các bạn, không có đỡ tắt máy. Trời ơi, sướng quá các bạn ơi. Gió mát mẻ, rừng cây vi vu.
Mình thấy cái khúc này nó cũng giống như là khúc đèo Bảo Lộc vậy đó các bạn, nhưng mà cái tầm nhìn nó thoáng mát hơn và xe ít hơn, như đang lên đèo luôn rồi nè. Chắc đèo B40 quá, giống như là cái đèo này mình cảm giác là người ta tự đặt tên luôn chứ không thấy nữa. Còn ở đây gọi chung là đèo, nãy là đèo Lộc Bắc, là qua khu Lộc Bắc đó các bạn. Đây vẫn là DT725, đang 777m so với mực nước biển nè, là cao hơn cái khúc hồi nãy 580, 600 đó các bạn, cao gần 200. Vì tính ra là nó đang tương đương với lại là ở độ cao của đèo Bảo Lộc nha các bạn, gần 800m rồi mực nước biển rồi nè. Mình nhớ là đèo Bảo Lộc là các bạn qua đó là tầm 800 hơn, 850 rồi. Thì khu này qua xong là nó sẽ tương ứng với lại đèo Bảo Lộc, nên khí hậu nó sẽ mát mẻ lắm các bạn. Nếu mà vừa quay vừa chạy như vậy mà khí hậu mát mẻ vậy, mình có thể sạc pin luôn cũng được, để đỡ phải tháo ra tháo vô. Tại vì bây giờ các bạn biết không, mình phải tự ve cái mic 3 với là cái con action cam này, vất vả quá. Không biết về bắt đền design được hay không, chứ update gì mà mình cảm giác là đội ngũ của design update không có kiểm tra kỹ, hay là hoặc là họ không có partner để test đó các bạn. Mấy cái cơ bản như là kết nối với thiết bị họ phải có update xong rồi QC test thử này nọ, nhất là những thiết bị đời mới nha. Thường là nó rất là kén cái chỗ đó đó các bạn. Giống như hồi xưa con Design Mix 3 mình mua trước rồi mình mua Action 6 sau á, trời ơi test về á, âm thanh nó lớn mà mức đỏ luôn các bạn. Lớn về làm sao mà thu âm được, mình phải chỉnh xuống mức cái volume nó còn có 30 luôn á. Rồi đi thu âm rồi phải cho gain nó trừ 12 luôn, các bạn biết cỡ nào rồi đó. Mát quá các bạn ơi, được lắm luôn á. Đi đường này mình nói thiệt các bạn luôn là chiêu chiêu ngắm cảnh mà không lo xe cộ, rồi đường đèo mát mẻ. Ý nó xuống lại còn 700 mấy nè, để mình gắn luôn cái mình gắn cái đồ sạc vô các bạn. Dễ lắm, nói chung là con này mình thấy xài ok, nhưng mà nhiều anh em phản ánh là nó bị rớt cái miếng bên đây nè các bạn. Nhiều người mua mà giờ đâu có đâu, hàng mới các bạn, hiếm lắm, nên mình cũng sợ chạy cẩn thận, lâu lâu ngó tí nó mà hết cái là mình lo quay lại mình lụm các bạn. Nó đang nằm bắt vẻo cái nào mà hy vọng không sao. Giờ đóng nắp lại. Đây bắt đầu là mình cảm nhận không khí của Đà Lạt các bạn. Đó, vừa sạc vừa quay ok. Tại vì các bạn biết không, 26 độ 11 rưỡi mà 26 độ là mát lắm nha các bạn, nên mình quyết định quay luôn. Mình chia sẻ tiếp đi nha, tại vì đang quay cảnh đẹp như vậy mà không nói gì mà bật nhạc vô chắc các bạn buồn ngủ lắm. Mình thì không thể nào buồn ngủ được, nhưng mà mình sợ các bạn buồn ngủ nên mình phải chia sẻ thêm nè. Rồi mình nói về độ xe ha. Thường á, mua xe về á, nhiều bạn thích chạy zin lắm các bạn. Biết sao không? Đồ zin của xe á, nó bền lắm. Ví dụ là từ cái tay nắm nè, trời ơi cao su nó bền lắm các bạn ơi. Mình có con Vision chạy 10 năm, hơn mười mấy năm rồi mà cái cao su nó không có mòn, không có gì hết trơn á. Mà các bạn biết nó nhược điểm là cái gì không? Nhược điểm của nó là cao su nó trơn lắm các bạn, nó bị chai á. Cao su này là cao su thuộc dạng là cứng, nên là khi mà các bạn đi trời mưa nó trơn lắm, thành ra là mình bắt buộc phải thay. Con này cũng vậy nha, mình phải thay cái đây nè, cái cao su này nè, nó tăng cái độ bám vô đó, thì mình chạy xe nó êm tay các bạn, nó đỡ bị chai tay, và cái lực xe nó cũng rõ hơn các bạn ơi. Chứ để zin nó thiệt xài ngon bền thì, nhưng mà mình thấy nó không đáng. Cái bao tay này mình thay chắc cũng phải 5,5 năm rồi, ở đó tháng 7 năm 2024 đến giờ 5,5 rồi. Mà thay có vài trăm ngàn nha các bạn, chứ không phải là thay cái chục triệu hay mấy triệu đâu mà tiếc gì. Mình lấy vài trăm ngàn rồi mình thay cho nó ok, chạy lên ga êm các bạn, cảm giác cầm vô nó thích lắm. Mà cái này thì nó mềm thì chắc chắn nó phải bị mòn, nó bị dính rít đó các bạn, là nó hết đát đó. Lúc đó các bạn thay cặp mới vô. Với lại mình ít thay mấy cái khác, các bạn biết sao không? Tại vì khi mà thay á, các bạn nghe đây nè, nó sẽ có một cái đồ lên ga, xe tay ga nó sẽ có đồ lên ga nữa các bạn. Thường người ta sẽ gọt cái đồ lên ga đó đi, thì mình không thích gọt, mình thích để zin. Mình kêu các bạn đó chồng vô cho mình luôn, thấy cũng ok nè, đó bạn đó nhìn đâu có xấu đâu.
Cho nên là này đường cong quay đầu dữ vậy. Giờ mình thấy là 870 gần 900 luôn rồi. Đây có mấy anh chị đi chơi phượt đó, cho nên là mình chồng nó vô luôn để sau này như mình gắn tay zin lại đó các bạn, nó không có bị mất cái núm đó. Cái núm đó là cái vành tròn, cái vành dài lên như vậy ngay chỗ này nè, là để lên ga nó móc với lại cái tay zin đó các bạn. Sau này cũng được, nhưng mà mình cảm giác là gọt như vậy nó không có thích lắm, mình không thích. Ồ, cát nha, đẹp quá các bạn ơi. Cái này là đó, các bạn thấy cái cùi chỏ không? Giờ đâu dám đứng đây chụp hình check in đâu. Đây là mình đang lên đèo nè, 900m so với mực nước biển rồi. Cái đường cong quay đầu là đường cong các bạn quay cái đầu lại luôn. Ý là người ta nói là giống như chữ U vậy đó các bạn. Chạy nó nguy hiểm nên các bạn cẩn thận. Đó, cho nên là mình thay cái này vô mình chạy đi thấy nó êm tay, thích lắm các bạn. Đó rồi cái đó là một ví dụ thôi nha. Có nghĩa là các bạn độ những cái gì mà nó không ảnh hưởng tới lại vận hành xe, kết cấu xe mà nó mang lại sự tiện nghi á, thì mình chia làm nhóm đầu tiên, đó chính là cái nhóm về tiện ích. Tiện ích đó nó giúp cho các bạn chạy xe thoải mái hơn, vận hành được hơn và ok hơn. Có cái bảng to này để mình coi đèo gì, chỉ báo thì vậy thôi, tưởng đâu tên đèo chứ. Đó, nó giúp cho các bạn chạy xe được tốt hơn, bền bỉ hơn và cho các bạn thấy thoải mái hơn thôi. Đó thì mình sẽ chia nhóm đầu tiên là nhóm về tiện ích, là nhóm là các bạn nên làm, nên trải nghiệm và chi phí nó cũng rẻ các bạn. Ví dụ là cái bao tay mình nắm là một ví dụ nè. Thứ hai là các bạn có thể gắn những cái như là màn hình dẫn đường mà tiện ích nè các bạn. Đó thì gần 1.000 so với nước biển rồi. Mình nghe đồn là ở đèo Tân Thanh đó là có thể săn mây được buổi sáng sớm luôn á. Đó rồi hoặc là các bạn có thể làm chân chống sau nó bự, nó dài hơn, nó đẹp hơn, hay là các bạn gắn những cái gì đó nha, nó không ảnh hưởng tới xe. Riêng về cái việc như là gắn đèn cho sáng này là ảnh hưởng xe nè các bạn, chút nữa mình sẽ kể vào nhóm 2. Đó thì lưu ý là cái nhóm tiện ích này nè, nó sẽ hỗ trợ các bạn vận hành thôi, nhưng mà nó vẫn gọi là hợp pháp nha. Mình sẽ chia làm hai nhóm chính là nhóm hợp pháp và nhóm không hợp pháp. Không hợp pháp là cái bạn phạm luật á. Thì cái nhóm tiện ích này nó vẫn là hợp pháp, các bạn độ này nó không ảnh hưởng tới kết cấu của xe, không ảnh hưởng tới gọi là thông số zin của xe nha, cái đó quan trọng lắm nha. Nhiều bạn không có biết á, cứ độ xe là sợ bị công an bắt cái này nọ, thì không phải. Mình mua mình thay mới thôi, chứ có gì đâu mà ảnh hưởng tới. Giống như mình độ cái tay thắng này thì ảnh hưởng như tới xe, ảnh hưởng như tới vận hành, hay là ảnh hưởng gì tới tai nạn giao thông, cái an toàn xe em các bạn. Đâu có làm gì ảnh hưởng đâu, mà xe của mình có quyền quyết định nha. Để mình qua cái con xe này, cái phút này là không có vượt được. Cho nên đó là các bạn các bạn thấy nó đè thắng không? Cho nên các bạn có thể là cân nhắc kỹ, chứ mình không có khuyến khích các bạn là nên làm cái việc đó. Nó đè thắng kêu đè luôn rồi. Chứ mình không có khuyến khích các bạn cái việc đó. Có nghĩa là các bạn có để zin thì tốt nhất nha. Nhưng mà tốn tiền mà lại mang tới những cái tai hại hay là mang tới những cái phạm luật này nọ thì mình nghĩ là không nên. Đó thì các bạn có thể tham khảo thêm trước khi mình mua, chứ đừng có mua về rồi độ nó không có hợp ý rồi sau này đổi không có được. Wow, mát mẻ lắm các bạn. Mình cởi luôn cái màn che mặt luôn rồi, nắng đen chịu thôi chứ sao giờ, chứ nói chuyện nó ngập ngợp. Đó cho nên là mình làm xong cái yên rồi mình cũng mừng lắm các bạn. Ủa vậy là mình đã đi qua đèo B40 rồi các bạn ơi. Vậy là mình đi qua đèo B40 mà mình không có biết á. Nè trời ơi, nguyên cái cung đường đèo B40 đẹp như vậy luôn. Mình cũng có coi qua cái vụ mà flycam đó các bạn. Do chúng ta dùng sai cách nên tới bây giờ là bắt đầu là đang chuẩn bị có luật cấm luôn cả dùng flycam này các bạn. Đâu phải là đẹp quá các bạn ơi, đâu phải là người ta không cho mình dùng đâu, nhưng mà bây giờ các bạn nghĩ đi, khu vực nhà dân, khu vực cấm bay flycam mà các bạn cứ lén lén bay rồi bị phạt, rồi dẫn tới là những cái người ta đi xin phép. Các bạn lưu ý là chơi flycam là sẽ phải có một cái công đoạn là muốn bay, muốn quay ở đâu các bạn phải đi xin giấy phép. Giấy phép đó cho quay các bạn trong một ngày, trong địa điểm mà các bạn đã xin đó mấy triệu đó các bạn. Ủa 1 triệu 2 triệu quên, ta quên rồi, quên giá rồi. Nói chung là mình thấy cũng không mắc lắm nha, nhưng mà ý là đi xin phép là quay khu vực đúng mà các bạn chỉ định thôi, còn như là trong thành phố là cấm hoàn toàn luôn cái khu vực đó các bạn, không cho bay nha.
khu vực quân sự là không cho nè, có nhà dân các bạn, ảnh hưởng tới sự riêng tư của người ta, cho nên là đó, các bạn không tuân thủ bắt buộc phải cấm chung luôn, ảnh hưởng tới những người khác. Hoặc đôi khi là giống như là những cái sự kiện tổ chức á, mình thấy có nhiều anh em mà có xin giấy phép bay rồi, nhưng mà vì lý do là khu vực đó có nhiều flycam bay không phép đó các bạn, nên quân đội người ta bắn một cái súng mà phá tín hiệu đó các bạn, chừng đó là cái flycam nó bị chết, nó tê liệt, nó rớt xuống hư lắm. Tội nghiệp mấy cái bạn mà đã xin phép đàng hoàng mà đi đúng luật đó các bạn, rớt hết thì mấy con đó là nó mong manh lắm, rớt xuống nó hư hết các bạn ơi, làm gì còn. Thành ra là mình tính cũng có điều kiện thì ráng sắm con bây giờ tầm mấy triệu à, không có mắc. Nó đi theo, nó theo dõi là các bạn có thể điều khiển nó qua cái cử chỉ luôn, tiện lắm các bạn ơi, quay đẹp lắm luôn, nhưng mà mình đâu dám xài đâu. Đây, đẹp quá các bạn ơi. Đó, các bạn thấy chưa, non xanh nước biếc Việt Nam chúng ta đó, tuyệt vời không? Đúng là cái cung đường này mình thấy nó đẹp hơn nha. Mình đi Đà Lạt biết bao nhiêu lần rồi, đâu phải là mới đâu, mà cái con đường này nó cho mình cái cảm giác là đi đúng cái cảnh đồi núi, cái cảnh gọi là chữa lành đúng nghĩa luôn các bạn. Mà đường nó mát mẻ, nó vắng nữa, gió thổi nó lạnh lạnh cái mũi mình nè các bạn. Hy vọng là về không bị cảm số mũi nha. Đẹp quá trời đẹp luôn các bạn ơi. Hỏi mình sao là nở lòng nào mà tắt camera action được các bạn, không mật ra quay gì thôi chứ. Khu vực này là tới địa phận nè, còn cái kia là hết địa phận nè. Thì vô địa phận các bạn chạy có 50 thôi. Đẹp không các bạn? Ở đây có nhà dân sinh sống nè, quá trời đẹp luôn. Đèo B40 á, các bạn biết là sao nó có tên đó không? Mình thì cũng không biết, nhưng mà nghe một số bạn nói đồn rằng là cái đèo đó hồi xưa mà lúc mà thời kỳ kháng chiến á, dân quân bên mình đem tên lửa B40 ra thử nghiệm á các bạn. Thử nghiệm nhiều lắm cho nên là khu đó đặt ở đèo B40 luôn á. Đây là nghe nói là rừng thông nè các bạn. Trời ơi đẹp quá các bạn ơi. Các bạn thấy có chữa lành đường không nè, các bạn nghĩ đi. Con đường như vậy mà không chữa lành nữa thì các bạn đi đâu bây giờ? Ở đây thơm các bạn, thơm mùi hoa dại, hoa này hoa nọ vậy đó, thích lắm luôn á. Hang này 78 ở Phú Yên thì phải. Hai bạn nó đi phượt ra tới đây luôn, chắc cuối tuần đi chơi đó các bạn. Thơm quá à. Ở đây cái hương vị, cái không khí, cái cảnh vật này mình thích lắm các bạn. Đói bụng nữa, thôi đi kiếm gì ăn, nó rồi hơi say sẩm mà các bạn. Chắc do lạnh, do đói bụng nữa đó. Khi mà các bạn thiếu năng lượng, thiếu sức á, nó sẽ để cho các bạn đói bụng lắm. Để mình kiếm cái gì ăn mới được, đói quá. Rồi, các bạn thấy không? Thấy cái video hủ tiếu của mình ở đây không? Thấy nó sang không? Sang chấn luôn đó các bạn. Một tô 35.000, có cảnh đèo núi luôn. No nê các bạn. Nghỉ tầm 15 phút gì đó mình đi tiếp. Nãy vô cũng hơi bị đuối đuối các bạn. Mình có coi nãy bản đồ rồi, là nó đang tương đương với là cái Bảo Lộc nha các bạn. Mình thấy cái Bảo Lộc khúc dưới kia thì bên đây là cái chấm mình đang đứng ở đây hả. Tí nó về mình sẽ gửi hình cái hành trình của mình cho các bạn xem. Rồi nó đang tương đương với Bảo Lộc á, là nó đang chạy song song á. Thì sau khi qua đèo Tân Thanh, cái này nó phải đi lòn qua hay sao vậy? Không, mình đi thẳng rồi. Đó thì qua đèo Tân Thanh xong rồi còn đi qua Tà Nung nữa. Còn mấy 110 cây số nữa là tới các bạn. Nó có hai con đường các bạn. Bây giờ mình sẽ đi con đường bên trái này đó, thì nó sẽ đi ra bên đúng cái đèo Tân Thanh nha. Còn nếu mà các bạn đi thẳng nó sẽ đi vòng ngược lại xa hơn. Mình kiểm tra lại rồi. Ở đây không có bạn cấm quẹo trái. Đây, đi theo hướng này các bạn.
khi mình đi đường dưới nè các bạn, dọc bờ hồ luôn, đẹp quá. Hồ thì xanh, bên kia có đất đá đỏ, bên này rừng thì cũng xanh, xanh biếc với là xanh dương. Mây thì trắng, trời ơi màu sắc tuyệt vời các bạn. Đây nó ghi là hồ Cai Bàng. Wow, đây là cầu Cai Bàng luôn nè các bạn, cùng tên. Các bạn nào đi qua đây chưa, thấy đẹp không? Mình thấy đẹp lắm luôn rồi đó. Đẹp các bạn ơi, non xanh nước biếc. Người ta nói đi Đà Lạt là chữa lành rồi, nhưng mà cái con đường đi tới Đà Lạt nó cũng chữa lành nữa các bạn. Đáng giá quá trời luôn. Đi dọc theo hướng bờ hồ này đã quá. Mà sao ở đây ai xả rác thì nhiều dữ vậy? Mốt ô nhiễm không khí, ô nhiễm môi trường rồi sao đây? Ở đây đang mùi thơm chè lắm các bạn. Phía xa xa rừng luôn. Có cái cầu Văn nè. Cầu này chất quá. Wow các bạn ơi, giờ sao chụp hình đây? Quá đẹp các bạn ơi. Không chụp uổng quá. Giờ mình sẽ đi phải bên đây hả? Đường dân sinh. Đường hơi khó đi các bạn, bụi nữa. Ok, cái này là khu vực sản xuất, các bạn không được vào đâu, người ta có bảng cấm mà, nên mình phải đi đường này thôi. Đường đất đỏ, đi về Chà Cổ Bô quá trời luôn, phê các bạn. Nhưng mà được cái đó, các bạn thấy chưa, xứng đáng đồng tiền bát gạo. Các bạn thấy không, ở đây nhìn còn đẹp hơn cái dưới luôn á. Để mình quay lại cho các bạn xem rồi. Lên cao cái mình vòng lại, tại vì lúc đi về mình đâu đi đường này nữa đâu, nên là không quay thì cũng uổng các bạn ơi. Nguy hiểm các bạn, đất cát Ba Gian mà đâu phải là ấy nè. Đây, lần nhìn đi nha, đẹp không? Nhưng mà nó đúng không? Hết sảy luôn các bạn ơi. Có gì để chê nữa không các bạn? Quá tuyệt vời. Đó, xuống tới đây là nó hết rồi. Để mình tìm đường vòng lại. Lên cao càng đẹp nữa các bạn. Đó, các bạn thấy không? Sao nước chỗ này nó lạ gì? Nên là đây không có xe các bạn. Đây có xe đi chắc nó dít bụi lên nè, chịu sao nổi. Trời ơi, 1 giờ kém rồi mà mình vẫn còn lang thang bên ngoài, chưa có tới Đà Lạt các bạn. Hy vọng Google đó, nó không có dẫn mình đi bậy bạ chứ khổ lắm. Nó dẫn mình đi hồ ra đường nào đó mà không có đi xuyên qua đường là cũng cái sông luôn đó các bạn. Chuyến đường này có thể là không tới Đà Lạt đâu, mà nó đi tới chỗ khác rồi mình đi về luôn á. Bên đây không có bụi các bạn. Cái con đường này khúc dưới á, nó đất bạn nó trơn lắm, mưa chắc đi không có được đâu. Chỉ có mấy cái xe địa hình hay là mấy cái xe mà gai to đi chắc vô tư, chứ xe tay ga như mình đi chắc cũng quại lắm luôn á. 27 độ. Phải nói là Lâm Đồng, khu Tây Nguyên của mình đó các bạn, có thể nói là cái lá phổi của nguyên cả đất nước Việt Nam mình luôn á. Sông xanh bát ngát. Mình chưa đi Tây Bắc nữa không biết nha. Còn bạn nào mà thấy Tây Bắc hay là rừng nhiều hơn cả bên Tây Nguyên thì các bạn comment bình luận bên dưới nha.
Thì mình cũng chưa được đi nhiều nên cũng không được khai sáng lắm các bạn ơi. Đi gần gần không mà bữa giờ toàn làm xung quanh đây không. Từ Hồ Chí Minh đi ra đi vô thì có nhiêu đó thôi các bạn. Mình còn không biết là mai mốt lỡ mà đi hết luôn cả lân cận xung quanh đây 500-600 mét, 500-600 cây số đây. Rồi đi tới đâu nữa đây nè. Hôm nãy giờ nội dung kênh mình có nhiêu đó là hết rồi. Mình thì chắc không có làm được như là khoai lang thang mà lang thang tới nước ngoài. Mình đi con Vosa này thì đi vòng vòng đây thôi chứ. Ôi có xe rồi các bạn ơi, bụi quá. Chứ mình cũng không phải giống như là bạn Đăng Khoa mà xách cái con xe máy đó chạy vòng vòng như vậy được. Quá xa bụi. Chắc phải lau cái camera lại chứ sợ nó dơ. Còn đi ra Bắc thì không thể nào đi 1-2 ngày, 2-3 ngày được đâu. Ở đây cũng có hồ xanh tươi, đẹp quá các bạn. Cái nước xanh của nó xanh biên biếc các bạn, giống như màu xanh pastel á. Mà con đường này đi sao thấy nó ớn ớn, người ta vắng que à các bạn. Mình cũng không thấy là nãy giờ nó ghi là đường DT725 luôn hay không, hay là nó đang dẫn mình đi qua cái con đường đất đỏ nào đó. Giờ 250 rồi, còn 100 cây nữa. 100 cây mà đi tầm tốc độ như vậy phải 2 tiếng mấy 3 tiếng nữa, là tính ra là 4 giờ chiều mình tới Đà Lạt rồi, sao mình về ta. Chà, hành trình này thử thách đó nha. 1 giờ mà còn ở ở Cai Bàn đây, còn 100 cây nữa mà tốc độ này. Cố gắng lên các bạn ơi, kiểu này chắc khuya 1-2 giờ mình về tới nhà luôn đó. Không biết các bạn nào coi thấy mình vất vả cực như vậy mà cảnh đẹp này các bạn ủng hộ mình một like, một subscribe, comment gì đó cũng được, cho mình lên tinh thần tí các bạn. Đường này vắng quá các bạn, giống như mình cảm giác mình đang đi có mình luôn vậy đó. Cái này giống như đi xuyên một cái rừng hay là một cái khu vực gì đó, không có ai sinh sống hết các bạn. Các bạn có dám đi không? Thì thật ra đi cũng có gì đâu đúng không các bạn. Đường này nó thật luôn các bạn, chạy được có 30 là hay rồi đó. Bụi quá các bạn ơi. Ta thấy toàn xe tải đi không mà. Ơi mới nói xong có xe 2 bánh rồi các bạn. Chắc người dân người ta ở đây chứ ai mà chui đường này chia hết bụi. Mát mẻ quá các bạn, sướng quá. Không khí Bảo Lộc hay là không khí ở Đà Lạt hay là Lộc Ngãi thì thích lắm các bạn. Xách xe lên mà đi chữa lành giống mình đi các bạn ơi. Cả một bầu trời mới đang chờ các bạn khám phá đó. Let's go. Tới đây mình sẽ rẽ trái vòng ngược lại nha các bạn. Nhiều khi các bạn đi theo màn dẫn đường mà các bạn không để ý á, nó dẫn mà đi qua đường vòng á các bạn. Mà khi mà qua đường vòng á là các bạn đi tốn lần 5-10 cây, 20 cây là bình thường. Và nó sẽ ảnh hưởng tới hành trình của các bạn khá nhiều á. Nhiều khi các bạn thấy nó vòng đi vòng lại, bạn tưởng nó đi sai chứ không phải đâu. Nãy mình kiểm tra rồi, nên các bạn nhớ lưu ý vụ này nha. Giờ mình đang đi tiếp nè. Cái này là đang DT725 lại rồi các bạn. Đúng rồi đó, DT725. May mắn là vẫn đi con đường này. Mình thích đường 725 này, còn đi chết mấy cái đèo nữa mà. Cái góc nhìn nó bị hè xuống các bạn. Khi mà các bạn đã nhìn qua đây là cái mắt mình nó đang cao hơn con chỗ này camera tầm 10 cm lận. Mà 10 cm nó cho cái độ cao, chiều cao này nọ. Thích lắm các bạn ơi. Đi chữa lành thì các bạn thơm quá. Người ta trồng chè, trồng gì nè. Đi Đà Lạt 7 đèo của mình chắc thế nào cũng dài nữa rồi. Ai mà coi cho hết, người ta chửi nữa. Nhiều khi nhìn cái video tiếng máy vô các bạn chửi sùm nè. Ai mà đánh quay dữ vậy hả? Quay ai dám coi, nhìn nó ngán lắm. Nhưng mà thiệt các bạn, không có nỡ cắt cái gì hết trơn á. Nó đẹp quá đẹp luôn. Mà đôi khi những cái lúc mà mình chia sẻ trong cái không khí đó, trong cái tâm tình đó, nó như vậy với các bạn. Làm sao mà mình chia sẻ lại lần 2, lần 3 như vậy được. Nó thực tế từ cái cảnh vật, từ cái không gian nó tạo cho mình cái cảm xúc. Mình mới chia sẻ được như vậy các bạn. Tây Bắc đó là nó mới cao từ ôi sướng quá các bạn ơi. Chỉ có Tây Bắc đó, nó mới cao từ 1.200 tới 2.000 tùy theo vị trí, tùy theo chỗ nha. Chứ Đà Lạt thì mình nghĩ cao cỡ đó à. Thơm quá các bạn ơi. Không biết mình nói bao nhiêu lần luôn đó mà thơm lắm. Đồi núi thung lũng rồi các bạn. Thêm cái nhà thờ nằm ngay giữa khu vực này, các bạn thấy chiêu không? Không biết giáo xứ gì á. Giờ bể hành trình rồi.
Mình nhớ là cái chuyến đi của mình chuyến đi là 350 cây đi 9 tiếng á. Bây giờ 9 tiếng đã qua rồi. 5 giờ 6 7 8 9 10 11 12 1 8 tiếng đã qua rồi mà mình vẫn chưa tới nơi nữa các bạn ơi. Và cái đây là neo Quan Lộc Phú nè. Mình sẽ đi thẳng tiếp luôn. Đắk Nông, Tân Thanh, Di Linh. Mình sẽ đi qua bên trái này hả? Ồ, nãy sao quẹo bên kia. Giờ sao quẹo? Ồ, tiếp tục thôi. Ở kia núi có mây rồi các bạn. Làm sao mà đi săn mây giờ này đây? Dưới có cái hồ kìa các bạn. Ở đây á, là xã Đinh Trang Thượng nha, Di Linh, Lâm Đồng. Vậy mình chạy qua tới Di Linh rồi. Nếu mà rẽ phải là đi Đắk Nông nha, sẽ đi Hồ Thủy Điện bên này. Nó chỉ mình hướng đi Hồ Thủy Điện đó các bạn. Không biết giống như cái đường dốc quanh co nguy hiểm. Chắc tới đèo Tân Thanh chưa? Chắc không biết giống như cái hồ Ca Bàng hồi nãy không? Wow, mây mù các bạn ơi. Các bạn có thấy rõ không? Hồ trong xanh ở giữa nè, mây mù uốn lượn, đường dốc quanh co các bạn. Các bạn thấy đẹp không? Mình thấy ngất ngây luôn rồi đó các bạn. Bao nhiêu mệt mỏi đi tới đây là thấy nó sung sướng gì đâu vậy các bạn ơi. Cảm giác như mình đang ở gần núi trong gang tấc luôn vậy đó. Nhìn vậy chứ nó cũng còn xa lắm các bạn. Đây chuẩn bị bẻ cùi chỏ phải nè. Không lẽ giờ cứ đẹp vậy hoài, mình cứ quay phim ngoài rồi quay hết 2 cái thẻ nhớ rồi làm video 2-3 tiếng ai mà coi các bạn. Nhưng mà đẹp thiệt. Có nào mình đang đi đèo Tân Thanh mà mình không biết không? Đinh Trang Thượng, thôn 4. Mà các bạn ơi, nó dẫn mình đi đâu không biết, nó vô tới trong đây rồi giờ mình phải vòng ngược ra lại các bạn, mình mới leo lên đèo kia được. Bởi vì đi cái này chắc tối khuya mới về luôn các bạn. Xong luôn rồi. Mèn đét ơi. Giờ sao ta? Còn 90 mấy cây nữa các bạn. Con hãy tưởng đâu đi xong rồi cũng còn mấy chục chứ ai ngờ đâu. Trời ơi. Tí tới đèo Tân Thanh mình bật lại cho các bạn nha. Giờ tập trung chạy quá. Mình vòng lại đường DT725 rồi nè các bạn. Mình nghi mình đang đi trên đường các đèo Tân Thanh quá. Thấy giống đèo lắm các bạn. Không thấy bảng biển gì hết. Mình đang đi xuống dốc tầm 920, 910. Trời, con gì rớt vô nón mình. Lỡ con ong nó cắn một cái là thấy mỡ luôn. Rớt cái bạch luôn. Trời ơi, con ong các bạn ơi. Mình mà không tháo ra chắc hồi nó chích mình, nó sưng một cấp cứu các bạn. Ghê quá. Hên các bạn. Thôi cho nó xuống đường hất nó ra thôi chứ đi tiếp. May là mình nghe tiếng, chắc phải bật cái kính chắn gió lên đó. Nó ông chích cái là mệt nha các bạn.
Hôm bữa con kia chích mình phát 14 triệu, không biết con này chích làm sao đây. Bật kính chắn gió lên các bạn thấy đâu có rõ đâu. Cầu Đa Dân nè các bạn, tên lão á. Xuống thấp xuống rồi, mình nghĩ chắc xuống 500 mấy á. Cho xe hơn nó qua rồi. Trời ơi, nó nhích bụi lên cho nó qua là sai lầm các bạn. Ôi, thôi đi tiếp thôi. Ê, hình như mình đang đi đèo Tân Thanh hay sao á, mình thấy nó cong cong uốn uốn lượng lượng nè các bạn. Thường chỉ có đèo đi ngang qua núi này nọ mới có vậy thôi á, mà không thấy bảng, hay là do mình chạy mình không để ý ta. Giờ công lượng mấy lần rồi, chỉ có đi qua đèo thôi. Chắc đèo hả các bạn. Mém tí là bỏ qua không quay rồi, kệ cứ quay đi. Có bạn kia đậu bển làm gì vậy? Chắc chụp hình check in quay phim mà. Hai bạn luôn, người nước ngoài hả? Đẹp không các bạn? Bởi vì người ta ghiền đi Tây Bắc là vậy á các bạn. Ở trên cao á, nhìn xuống trời ơi, núi non trùng điệp, hết sảy con bà bảy luôn. Không biết trong đây mấy bạn nào mà đang xem video của mình đó, có bạn nào đi đèo Tân Thanh chưa, hay là cái này phải đèo không, comment bình luận lại cho mình biết nha. Thế nhiều khi tới lúc mà mình về mình làm video xong mình cũng không biết có phải đèo Tân Thanh không, mình để vậy chắc không biết làm sao luôn á. Quê lắm luôn á, mà biết sao giờ, lần đầu mình đi mà đâu phải cái gì mình cũng biết hết đâu các bạn. Nên các bạn thông cảm rồi để lại bình luận bên dưới cho mình biết nha. Cảm ơn các bạn rất là nhiều nè. Ơi, 2 giờ trưa rồi các bạn ơi. Lần đầu mình đi Đà Lạt mà nó xa mà nó lâu như vậy á. Bình thường như 5 giờ mình đi, 12 giờ 12 giờ rưỡi thì mình tới rồi. Giờ này còn xa tít một hơi. Con đèo cong. Ồ, mình nghĩ đang đi lên tới tầm 900 mấy rồi. Wow, đẹp không các bạn? Qua đây cái nó bớt rồi. Yeah, Phúc Công nữa các bạn. Đang xuống rồi các bạn, xuống dốc cao rồi. Mà mình thích cái không khí hương thơm của cái khu hồi nãy hơn các bạn. Thơm mùi chè, ở đây thì không có hương thơm mùi chè. Bảy chục cây nữa tới Tà Nung. Mình đang ở xã Đinh Văn, Lâm Hà nè các bạn. Đi tí nữa là mình hết đường DT725 rồi. Không biết nó dẫn đi đúng hay không, nhưng mà mình phải quẹo thử coi. Ra tới quốc lộ 27 rồi các bạn. Còn mấy chục cây nữa là mình tới Tà Nung. Hy vọng là đi đúng đường. Đó, mấy bạn kia nãy nè.
Nhờ mấy bạn này nãy mình mém tí bị công an bắt đó các bạn. Bạn nữ nói với mấy cái anh chở Kiki này coi chừng công an bắt á. Cái mình nghe vậy cái mình chạy chậm chậm lại các bạn. Đó, nên mình có đó quay lại cho các bạn xem mấy cảnh chốt công an ngay chỗ hồi nãy nè. Cách ngay cổng chào luôn các bạn. 2 giờ 50 tính là 3 giờ cái 10 rồi các bạn. Đi được 335 cây số rồi mà chưa tới Đà Lạt. Đi tới 370 mới tới Đà Lạt rồi các bạn. Chưa, 370 là mới tới Tà Nung thôi. Rồi thôi, chạy tiếp thôi các bạn. Ở đây thành thị đông quá, người ta đậu giữa đường luôn. Ôi có tai nạn hả? Ây da, hên hy vọng không sao còn ngồi được. Tội quá. Trong thành phố đông lắm các bạn ơi, chạy cẩn thận an toàn là trên hết các bạn. Đây là bờ hồ Đinh Văn nè. Ở trung tâm có cái bờ hồ vậy nó mát mẻ cho người ta ra chơi đi bộ công viên cũng được lắm các bạn. Hợp lý à. Mình thấy nó chỉ mình đi 2 đường các bạn. Mình phải đi hỏi người dân là đi đèo Tà Nung là đường nào chứ bây giờ nói thiệt luôn mình không có tin tưởng nó các bạn. Nãy nó chỉ mình quẹo trái, mình hỏi người ta thì đi đèo Tà Nung mà đi thẳng lên. Bởi vì không có hỏi nó thiệt mình đi hướng kia là nó chót quớt rồi các bạn. Nãy nói thiệt mình không biết cái đèo Tân Thanh đúng hay không nữa đây mà bây giờ cái đèo Tà Nung này mà hụt nữa là mất luôn cái đèo của mình các bạn. Giờ thì người ta bảo là cứ đi thẳng ra quốc lộ thôi, rồi sau đó là đèo phía dưới này nè. Hình như đi đường trong cũng được hay sao á, nhưng mà mình không có tin lắm. Nãy bị gạt lần đi tốt với kia rồi các bạn. Nãy mình phải hỏi lại đường đó các bạn, tại vì đi thẳng quốc lộ 27 là đi tới nữa. Đi đường khác thì mình hỏi người dân xong người ta chỉ mình đi hướng này nè. Đúng đèo Tà Nung đó các bạn. Giờ là 3 giờ chiều mà còn đi đèo được. Chứ 5-6 giờ thôi chắc thua quá các bạn. Để coi đèo Tà Nung nó làm sao nha. Đi lần cho biết các bạn, đi kiểu này Đà Lạt đi. Đi từ 5 giờ sáng tới rồi 3 giờ trưa còn chưa tới Đà Lạt rồi các bạn. Vẫn là đường DT725 nhá. Giờ hơi phê phê rồi nha các bạn. Đi để coi. Mình chạy xe không thôi đó là đã gần 8 tiếng rồi. 8 tiếng chạy xe rồi. Thực tế là hành trình mình đi từ 4 giờ sáng tới 5 giờ sáng chứ. Đi từ 5 giờ sáng tới giờ là 10 tiếng. Ăn uống có nghỉ ngơi gì đó một tí nữa. Về các bạn. Nhưng mà không sao, cảnh đẹp là được. Tí tới đèo Tà Nung là mình quay tiếp cho các bạn. Chắc cũng còn đoạn 20 cây hơn nữa. Thôi con gì nó bay sượt qua luôn kìa. Có vô nữa không? Không. Hướng các bạn, nãy con ong nó lao vô xong giờ sợ rồi. Kéo cái này lên. Kính thì không biết, chắc kính này che cũng tạm được. Như chưa tới đèo Tà Nung các bạn ơi. Cái này mới tới Nam Ban rồi. Vẫn còn Lâm Hà. Mình thấy bên tay trái mình nè có cái hồ đập tên là Cam Ly á. Không biết nó có liên quan gì tới cái thác Cam Ly không ta? Hay là ở đây là một cái nhánh khác ở bên hướng Đà Lạt ta? Bây giờ mình sẽ bọc qua bên tay trái nè. Đây có cái hồ. Không thấy được bạn rừng ấy kìa. Mà trời chiều quá thấy mây đen kéo đến luôn. Không biết có mưa không, hy vọng đừng có mưa bạn. Đi Đà Lạt mà mưa là tê tái luôn á. Rồi, bên trái là hồ Cam Ly nè, hồ đập Cam Ly. Ở đây là Mê Linh. Mình đi tới Mê Linh rồi nha các bạn, cũng vẫn là trong Lâm Hà á. Mình không nghĩ là cái huyện Lâm Hà nó rộng, nó bự như vậy. Giờ đi được 360 mấy cây rồi. 3 giờ rưỡi chiều. Còn 8 cây nữa chắc tới Tà Nung á, không biết có đèo không. Ở đây cảnh cũng đẹp nhưng mà nó không có cao lắm. Thôi 1001 là thôi, đừng có biển rồi. Tính ra cao mấy khu bữa hổm mình đi Bảo Lộc rồi đó các bạn. Nghĩa trang Tà Nung. Ý, có nào đây đều Tà Nung không các bạn? Để mình coi bản đồ coi nó có dòng mau uống lại không. Bây giờ tới Tà Nung rồi đó các bạn. Ở đây có cái hồ trên mây nè. Ở đây các bạn săn mây được á. Đây là như tới tèo rồi nè. Thấy uống lượng nè. Hồ trên mây đã đến nơi. Rồi chắc đèo Tà Nung á các bạn. Yeah, lần đầu tiên check in đèo Tà Nung luôn. Cam Ly 12 cây. Ý, có hiện nào là đúng là thác Cam Ly không các bạn? Vậy là nếu mà mình đi Đà Lạt hướng này là sẽ ra cái hướng thác Cam Ly á, phía bên ngoài sao á.
Mình cũng có nghe nói là đi qua rừng thông á, ngất ngư rồi các bạn. Ở đây là biển hết thành thị rồi. Xin vượt nước rồi. Hên có vượt trước á, chứ trên này nó đâu cho vượt đâu, có biển cấm nè. Không khí lạnh của Đà Lạt rồi các bạn ơi, xuống 25 24 độ á. Hôm qua mình thấy một bạn trên group báo Đà Lạt ban đêm 12 độ các bạn, lạnh mà tê tái. Đây 26 độ nhầm nhò gì. Hồ Trên Mây, các bạn nào đi cái hồ Trên Mây này chưa? Bước đến Tà Nung thấy mông lung, 10 tiếng chưa tới, chạy lung tung. Lần sau mà ghé đến thung lũng đèo Ren, Bảo Lộc đừng ngại ngùng. Các bạn đến đây không? Đi 10 tiếng mà chưa tới các bạn, mông lung là phải rồi. Ôi nước các bạn ơi, trời ơi trơn. Nguy hiểm quá, nước đâu chạy xuống vậy. Ôi. Nãy giờ là mình không có dám tắt camera luôn á, tại vì mỗi lần tắt xong là phải đứng lại khoe cái sinh cam với lại cái DJI Mix 3 này nè các bạn. Thiệt luôn á, lần sau rút kinh nghiệm nha. Đi xa xa như vậy đâu dám muốn đến cái phần mềm gì mới đâu. Ê, ở trên cao đẹp các bạn, nắng lóng lánh luôn. Không khí lạnh của Đà Lạt nó xuống 24 độ rồi, xe chưa có update kịp nữa. Mình có cảm giác là cái đèo này giống như là mình đi đèo Friend đi vô Đà Lạt ấy, mà đèo Friend này vô nó gần hơn. Đèo này còn phải đi xa thêm nữa các bạn. Nói gì nói thèm cà phê quá. Tới Đà Lạt mà không lẽ giờ đi uống Phúc Long tiếp, các bạn nói mình mắm vốn không? Cái thiệt chứ mình uống cái hương vị nó quen, uống nó phê các bạn. Mình sợ uống cà phê của mấy chỗ khác á, nó có hóa chất hay là người ta rang xay ướp tẩm cái gì không biết, mình uống vô cái mình mệt, sau mình chạy xe về được. Còn Phúc Long mình uống quen rồi, sáng giờ mình pha 3 cử mình đem theo, mình uống hết sơn rồi các bạn, không còn miếng nào luôn á. Uống hết lúc mà ăn hủ tiếu cái view đẹp đẹp ở bên Lâm Hà luôn. Rồi tính ra đi 3 tiếng mấy thì vẫn còn trong Lâm Hà. Qua đây Tà Nung rồi hết rồi. Lạnh các bạn, 25 độ rồi kìa, chắc xuống rồi, xuống 23, 22 quá. Chút nữa chắc đổi gắn thêm gáo mà phải tới Đà Lạt cái đó. Bây giờ chạy cho kịp KPI giống như tiểu giả, mã tiểu giả đó các bạn. 3,5 hơn rồi, chưa có tới Đà Lạt nữa. Mới tới Tà Nung nữa. Đúng là thiệt luôn á, bước tới Tà Nung thấy mông lung, 10 tiếng chưa tới chạy lung tung rồi. Phê các bạn. Mà đợt này mình đi lâu á, không thấy đau lưng như mấy lần trước. Chắc do mình đi quen á các bạn, với lại tập luyện thường xuyên nữa. Cái này ngồi đúng tư thế nha các bạn. Mình ngồi đúng theo kiểu vậy mà hơi bóng bóng một tí các bạn. Mình không có kỳ thị nha. Mình ngồi kiểu dạng mà hơi ưỡn ra phía trước vậy nè. Cái cột sống mình nó cong, nó không có đau các bạn. Còn mà ngồi gập bụng xuống thì đau cái đốt sống phía trong. Đây bắt đầu có nhiều đoàn xe chạy rồi. Cái này một là các bạn đi phượt á, còn hai là các bạn ở khu vực này nè, có một bạn này đi phượt nè, 76, 77 đi phượt. Mình nhiều khi nếu đâu người ta thuê xe các bạn, người ta thuê xe ta vô đây vòng vòng đón xe tới Tà Nung chẳng hạn. Đẹp các bạn. Ở phía dưới chắc sương mù, giờ này cũng lạnh rồi, đâu còn nắng nữa đâu, sương nó lên sớm. Wow, teo nha các bạn, gió luồn vô tay lạnh nha. 22 độ các bạn. Cây 49 cũng Đà Lạt luôn rồi. Rồi, khúc cua này góc rồi. Hy vọng qua cái đèo này vô Đà Lạt sớm sớm coi phơi rồi. Chắc mình kiếm cái gì ăn cho nó ấm người lại. Ồ lạnh quá các bạn. Đồng hồ báo 24 là mình nghĩ nó 22, 21 lận. Lạnh lắm. Chắc chút đi về là phải mang cái găng tay không có đây full ngón luôn, không có cắt ngón các bạn.
Hai cái vai nó hơi ê tí xíu, xoa dầu vậy nó bớt. Ồ lạnh phê. Ê có nắng kìa. Ê, kéo áo khoác lên các bạn, lạnh. Kéo áo khoác lên rồi không có chơi gì được. Lạnh là mệt, bệnh là chút nữa ai chở mình về Hoa Sơn Điền Trang. Kéo áo lên sau đó đậy nút lại cho chắc ăn các bạn, ấm lên chút xíu an toàn. Đã quên chứ, đã đi nó hơi nóng, giờ để hơi lạnh rồi. Ây da, xong. Mà không nhớ cái qua cái điểm này xong rồi cái mình tới Tà Nung hay là chắc vô thị trấn Tà Nung hay sao á, chưa tới Đà Lạt đâu, còn đi xa lắm. Ôi Đà Lạt 11 cây các bạn ơi chứ, kịp KPI rồi. Qua cái đèo này mình sẽ tới Đà Lạt các bạn. Mình kiếm chỗ mình ăn, mình uống cà phê, mình uống phê. Yeah, sắp tới Đà Lạt rồi các bạn ơi, mừng quá, kịp KPI rồi. 373 cộng 11 là 385. Đi 385 cây số để tới Đà Lạt các bạn. Xe đi về hướng thành phố Hồ Chí Minh cũng nhiều hết chứ. Có khúc cua gắt đây. Các bạn đi đèo nhớ cẩn thận nha. Không chạy quá tốc độ, kiểm tra thắng trước khi đi giống như mình vậy đó. Mình thay cái bố thắng mới rồi các bạn, cái bố thắng cũ nó mòn. Chút nữa về mình để hình cho các bạn coi nè. Còn cái phuộc trước á, đi 1 năm rồi nhớ có đen thui luôn các bạn. Đợt này mình thay xong mà chạy thấy nó tưng hơn hẳn, và cái điểm chạm của nó tới chặng 3 nó không có chạm sâu như lần trước. Lúc nó về chụp hình cho các bạn coi. Tại vì lúc mà chỗ này làm người ta để cho mình hai cái ron cao su tròn tròn này nè, gắn vô cái phuộc luôn. Khi mà phuộc mình nó nhúng tới đâu á, thì cái ron cao su nó đẩy tới đó các bạn, giống như các bạn đo mực nước vậy đó. Mình dễ canh lắm. Khi mà mình thấy nó cao lên tới gần cái chặng 3 phuộc là mình phải về mình tăng cái độ nén lò xo phuộc trước xuống tí. Mình vẫn còn tăng được 2,5 cm nha các bạn. Cái bộ kit của ITS nó cho mình tác dụng đó, đã lắm. Tăng 2,5 cm là nhiều lắm đó các bạn. Nó nén lại đường tí cũng đỡ hơn là không có. Như các bạn đi có nặng á, ví dụ các bạn mà đi có nặng á, thì nó cũng đỡ, nó cũng tưng nhẹ lắm các bạn. Chứ nó tăng nhiều không như lò xo kia đâu. Con xe này nó chạy, Mazda này nó chạy thấy không cho mình vượt luôn. Qua kia mới cấm được. Giờ mình bò sau chiếc xe này tí rồi các bạn. Mình thấy đèo Tà Nung cũng dễ đi lắm, đâu có thấy khó gì đâu. Trời ơi, 1.500 so với nước biển nha các bạn, hèn chi thấy nó lạnh. Ở đây hết cấm vượt. Như mình vèo xuống chút xíu qua thị trấn chút xíu là tới Đà Lạt các bạn. Đà Lạt cách 10 cây nữa, cũng không có xa. Mình cũng cảm giác hơi đói rồi nha. Để coi suy nghĩ xuống đó ăn cái gì. Ở dưới Đà Lạt thì mình có chọn cái quán hủ tiếu các bạn. Nhưng mà không lẽ đi ăn hủ tiếu kỳ quá. Mình đi ăn nem nướng nổi tiếng ở Đà Lạt đi. Nó nằm đường Trần Hưng Đạo, mình nhớ là vậy nha. Nó kế nhà thờ Con Gà. Mình cũng sẽ ghé nhà thờ Con Gà luôn. Như hết đèo rồi ta, thấy xuống thấp rồi nè. Lạnh quá các bạn ơi, 23 độ nè. Tí nó còn xuống nhiệt độ nữa. Chiều rồi, 4 giờ kém rồi. Xe nó vượt nó chạy phê không nói mà phê mấy chiếc xe nó ẩu. Hình như là phải đây nè. Không biết còn đường DT 725 không hay là hết luôn rồi. Này vô thành thị các bạn chỉ đường nè. Nếu mà rẽ trái là đi
Suối Phèn, rẽ phải đi Đà Lạt. Yeah. Ê, Suối Phèn như mình cũng có đi rồi. Vậy là mình đã giống như là mình đang ở Đà Lạt nhưng mà phía rìa ngoài vậy đó các bạn. Còn mấy cây nữa. Phê quá. Lần đầu mình đi Đà Lạt lâu như vậy đó. Ê, nè, làng Hoa Vạn Thành nè các bạn. Chạy tí nữa vô Đà Lạt rồi còn gì nữa. Yeah, đạt chỉ tiêu rồi. Bây giờ mình cố gắng ăn uống nghỉ ngơi chút xíu để mình vòng về. Nếu mà 5 giờ mình đi 5 giờ mà đi á hả, mình nghĩ là đi 5 giờ là thế nào đi đèo cũng tối nè các bạn. Từ đây mà đi tới Bảo Lộc xong đi đèo Bảo Lộc là cũng chua nha, 7-8 giờ luôn á. Mình chưa đi đèo tối bao giờ. Cái Fresh Garden này mình có đi rồi. Trong đây các bạn vô chụp hình check-in hoa sướng lắm các bạn. Mình nhớ là mình có tìm thấy một cái tiệm mì Yên. Hy vọng là nó còn mở cửa. Ghé ăn miếng cho ấm lòng ấm bụng. Ôi dốc lên cao sướng quá. Không đi ăn món nướng lòng gà không? Đi lên vào trái bên này nè. Nhà thờ Minh Giáo. Sắp tới rồi các bạn. Nhà thờ cũng rộng quá chứ. Đó nha. Đây tiệm mì Yên nè. Rồi giờ vô xe đây hả? Vô xe đây hả? 25 Ngô Thì Nhậm. Mà các bạn ơi, nhưng mà mình thấy giống như trời sắp mưa hay sao á, nó vừa lạnh mà nó mây đen nữa các bạn ơi, mới có 4 giờ rưỡi chiều làm gì đen dữ vậy. Thôi xong rồi, chuyến này mình đi là dính mưa dính chưởng rồi các bạn. Giờ mình vòng ra ngoài lại ăn Sông Tỉnh các bạn. Lần đầu tiên mình ăn mì có cái cải chua vậy các bạn, lạ. Và cái phong cách thì mình cảm giác nó giống như là của Nhật đó các bạn, tại vì có cái trứng lòng đào cắt ra vậy đó. Mì này mì vị bò, ăn ok, bò nung cũng mềm và cái gân nó cũng làm mềm lắm các bạn. Ăn được, nói chung là mình thấy ổn á. Mà giá thì tầm 75 tới 95 ngàn tùy theo bạn ăn bình thường hay đặc biệt. Tỉnh người các bạn, lần đầu tiên đi Đà Lạt mà lâu như vậy á, nhưng mà không sao. Mình nhớ có một bạn nhóm nào đi trên YouTube á đi Đà Lạt từ 3-4 giờ sáng tới 6 giờ chiều vẫn còn long dong ngoài các bạn. Mình chưa tới nổi như vậy. Mình còn nhớ là dưới khúc kia có quán cà phê Phúc Long á, chắc mua đem đi luôn. Mà không biết giờ còn không. Nhiều khi biết đâu là đổi chỗ hoặc là đổi vị trí mới đẹp hơn chẳng hạn. Túi 3 gan. Sắp tới rồi, đây là chợ đêm Đà Lạt này các bạn. Đây là đường 3 tháng 2 nè. Mình tính ghé Liên Hoa mình mua bánh mình mang theo á các bạn. Nhưng mà do mình còn bánh mình đem từ hồi sáng nè, chưa có ăn, nên là không có mua, mình đi tiếp luôn. Chứ Liên Hoa cũng là một trong những cái tiệm bánh nổi tiếng ở Đà Lạt. Hồi xưa nha, mình nhớ là bên Liên Hoa là người ta có làm một cửa hàng ở ngay đường Cách Mạng 8 mà bán đường thời gian, xong cái hình như là người ta nghĩ người ta trả mặt bằng lại rồi. Tiếc quá. Tiệm bánh nó cũng ngon á. Ôi, mình quên. Cái tiệm này nó nằm ngược chiều. Bây giờ mình đi này là đi giống như đi vòng chợ, thăm chợ Đà Lạt cho các bạn xem nè. Lỡ vòng thêm vòng nữa. Đây, chợ Đà Lạt đây các bạn. Còn chợ đêm là ở phía dưới. Ở đây lúc nào cũng đông đúc hết các bạn ơi. Giờ mùa này là mùa đi chơi mà. Nhiều bạn trẻ giờ, giống như mình nói các bạn á, giờ các bạn chịu khó đi chơi thì nọ, tích lũy nhiều kiến thức, kinh nghiệm, trải nghiệm, nó hay lắm các bạn. Đây mình quẹo trái, đây là mình sẽ tới kem bơ chạm nha. Mình ăn cái là mình đi liền các bạn. Sợ mưa quá. May quá các bạn, có chỗ rộng cho xe mình luôn. Đây. Mình ăn kem bơ xong rồi các bạn ơi. Giờ mình sẽ vòng xuống chợ Đà Lạt một tí nha. Cái đó là hoa thiệt hay là người ta trưng bày vậy ta?
cái hoa hồng hồng, hoa đào đó các bạn. The Coffee House nè, Gugi nè, Fela cũng có luôn kìa. Mình sẽ đi dọc qua Hồ Xuân Hương một tí, rồi mình sẽ vô trong chợ đêm Đà Lạt một chút. Còn kiếm chỗ đổ xăng nữa các bạn. Mém tí quên, phải sọt cây xăng mới được. Chứ không là đi về dọc đường thiếu xăng, và đi đèo không mà. Mà mấy khu này chỗ nào có cây xăng mình quên mất tiêu rồi, lâu lắm rồi. Mình nhớ như là gần ngay nhà thờ cũng có cây xăng á, đổ tạm cũng được. Chạy tới Biên Hòa mình đổ xăng cũng được. Hồ Xuân Hương buổi chiều đây các bạn, 5 giờ chiều. Thơ mộng mát mẻ các bạn. Giờ xe chạy dữ quá, chắc mình phải vòng lại á. Hồi xưa người ta bảo là đi Hồ Xuân Hương đập vịt nè, dữ dội lắm luôn á. Còn bây giờ là ở đâu cũng có đập vịt hết các bạn. Mình sẽ quẹo vào đây nha. Nay tối thứ bảy chắc buổi tối có ca nhạc này nọ ở ngay khu quảng trường này nè. Không biết cho lên lề tấp chụp hình check in được không đây. Check in Hồ Xuân Hương các bạn. Em amateur đã quay vlog ở Hồ Xuân Hương đây. Đông lắm các bạn. Có mấy chú chụp hình như vậy nè. Mình đi du lịch xong cái mình nhờ mấy chú chụp hình xong rồi cái mấy chú rửa ảnh. Mấy chú giao qua cái địa chỉ mà mình ở trọ, ở tạm hay là thuê phòng đó các bạn. Hay lắm. Còn bây giờ các bạn có điện thoại, các bạn thích thì các bạn chụp cho nó lẹ luôn. Nó không có cần như hồi xưa là phải chờ rửa ảnh lâu gì đâu, vậy các bạn nôn lắm. Hồi xưa mới lên hình đẹp không. Mình còn nhớ là hồi xưa mình có chụp hình với con ngựa ở đây dọc bờ hồ nè. Cái mặt đúng hài nữa. Lên ngựa hồi xưa sợ lắm các bạn. Hồi xưa lên ngựa sợ lắm, đâu có, không biết đây cho quẹo không thôi. Đâu có như bây giờ là nhào lên là cưỡi rồi các bạn. Thôi mình vô trong chợ đây luôn nè. Quẹo bên này là cái mình vô trong chợ đêm luôn. Hồ Xuân Hương. Các bạn thấy không, tính ra mình cũng đi được nhiều chỗ chứ bộ. Đi ăn nè, rồi đi ăn kem bơ nữa nè, rồi ghé qua Hồ Xuân Hương dạo nè, rồi mình vô chợ đêm nữa. Còn gì nữa không? Ở đây nếu mà mua đặc sản hồi xưa thì mình nghĩ là lựa thoải mái, còn giờ mình cũng không dám nữa các bạn. Mình vô trong mấy chỗ mà có thương hiệu mình mua không mà. Mình không có bia nha, cho nó an toàn. Y có McDonald's nữa kìa. Đà Lạt nhộn nhịp ghê các bạn ơi. Vì hôm nay là thứ bảy đó các bạn, người ta đi du lịch nhiều lắm luôn á. Chắc ở đây với 2-3 ngày mới chơi xong. Mình ghé qua bên nhà thờ con gà. Ghé nhà thờ con gà xong rồi cái đổ xăng. Xăng rồi cái mình chạy về Hồ Chí Minh luôn.
Không biết giờ này có lễ không nè, thấy đông quá các bạn. Nhà thờ Chánh Tòa Đà Lạt. Hồi xưa người ta gọi là nhà thờ con gà, bởi vì trên đỉnh nhà thờ các bạn có để hình một con gà nhỏ trên nóc đó, nên người ta gọi là nhà thờ con gà luôn. Đây thì người ta kêu ở xe thôi. Quay lại các bạn, giờ lễ đông mà. Hồi xưa mình có chụp tấm hình đây với lại em trai của mình, em ruột các bạn. Kiếm cái xăng mình đổ cho nó đầy bình. Nếu mà xăng 95 thì quá tốt. Đi đường 180 chắc đổ 5 lít nữa. Mình đổ xăng thôi mà đi về thôi các bạn ơi. Bây giờ mình sẽ đi về quốc lộ 20. Mình sẽ đi qua đèo Pren, đèo Bảo Lộc với lại đèo Chuối nè. Thì coi như là hôm nay mình đi được tới mấy cái đèo rồi đó các bạn. Tính ra là hồi sáng mình đi 4 cái đèo, giờ đi về 3 cái đèo nữa là 7 đèo đó các bạn. Các bạn thấy hành trình này có thú vị không? Mình này thấy chua quá các bạn. Nhưng mà không sao, lần đầu đi cho biết thôi chứ. Đây, nếu mà đi đèo Mimosa thì quẹo phải bên này nha. Giờ này hơi tê tê lạnh lạnh các bạn, 22 độ á, nó mất đâu. Ủa nó chỉ mình vòng này hả? Hay đi sai đường rồi? Không, phải đi đường này chứ. Đường này nó sẽ đi ra... Ủa, giờ mình đi lộn đường các bạn. Lâu quá không đi cái quên. Cái này là hướng đi về Nha Trang, Phan Thiết rồi. Để mình vòng lại. Đây là các bạn check in rất là nhiều luôn đó. Lạnh các bạn, phải kéo áo lên chứ. Đây ra đi ra chạy ga mát nè. Đây không có đường quẹo luôn á. Ở phía trên có nè. Mà kẹt xe quá. Mình sẽ vòng lại. Đây nhiều cái điểm mà check in uống cà phê thì nó thích lắm các bạn. Nó tạo sự thơ mộng. Còn phía dưới kia là các bạn sẽ thấy cái quảng trường chỗ người ta biểu diễn buổi tối á. Mình nghĩ giờ này cũng phải xuống 20, 21 độ rồi. Rồi mình sẽ đi hướng đèo Pren, cách đây 2 cây số nè. Mình sẽ leo đèo luôn. Rồi tạm biệt thành phố Đà Lạt. Mình lại đi về đây. Các bạn thấy không khí Đà Lạt lúc 5 giờ 20 chiều, 5 rưỡi chiều này nó làm sao? Nếu mà thường đi Đà Lạt thì các bạn sẽ ở lại trong mấy ngày ta? Mình thì thấy ở lại tầm 3 ngày là ok đó các bạn. Còn nếu mà các bạn muốn nghỉ dưỡng lâu hơn chút xíu thì 4 ngày, nửa ngày đi và nửa ngày về là mất hết 1 ngày rồi. Thì các bạn sẽ còn lại 3 ngày để các bạn đi chơi, nghỉ ngơi cho nó bớt mệt. Sau khi bớt mệt là các bạn chạy về tà tà thôi. Thường mình nghĩ đi buổi sáng sớm cho nó khỏe. Còn đi với mình buổi tối thì vậy mệt lắm các bạn. Nhất là đi đèo nó lạnh lắm. Trên mấy cái dốc đó cũng có nhiều cái quán ăn rồi cà phê đẹp lắm các bạn. Nói chung là mấy cái đường dốc đồi như vậy chỗ nào cũng đẹp hết. Xe 2 bánh chạy làng trong thôi, nhưng mà được 60 ngon. Thấy gió nó lùa vô cái tay lạnh đó, gài lại luôn. Các bạn mà đi cái này mà không có mấy cái trang thiết bị chuyên dụng cũng hơi mệt á. Mình thấy có nhiều bạn mua luôn cả cái sưởi ấm tay lái này các bạn. Ra nó không bao nhiêu tiền hết trơn á, tầm 1-2 triệu gì đó, nhưng mà
Mình không thích gắn vô, tại gắn xài không có được bao nhiêu lần các bạn. Ai làm điện làm đốm vô nó cũng mắc công quá. Nên thôi. Bữa mình coi có đó các bạn, mà gắn vô phải thay cái tay này thay cái kia rồi thay tùm lum, nên mình để vậy chạy luôn. Thật ra cũng đâu có nhiêu lạnh đâu, lạnh thì đeo 2 lớp bao tay vô, sợ nó dày quá không có cảm giác được cái tay lái nữa. Chút nữa mình bật cái kính chắn gió lên là nó ấm bớt các bạn, hoặc là mình mặc thêm cái lớp áo chống lạnh bên trong nữa nè. Mình cất vô cốp xe rồi. Bây giờ là 5:30, còn 7 tiếng nữa mình về tới nhà ha. Phải hơn thế, chắc cũng phải cộng thêm 1 tiếng nữa, 8 tiếng. 5:30 8 tiếng, 23:30. Nói chung là về cỡ 24 giờ là vui rồi. Sáng 4 giờ dậy, 5 giờ đi, về tới nhà gì cũng ok đúng không các bạn? Mà có bạn nào đi giống mình không? Nếu mình thấy đi vậy cũng vui rồi, đâu cần phải ở lại 1-2 ngày đâu. Các bạn chửi mình xạo đúng không? Không, mình thấy thiệt mà. Đi chơi vậy chứ chưa vui rồi các bạn. Đi thẳng ra sân bay Liên Khương. Tới đây là cẩn thận nha, tại vì nó cấm xe máy, mình không đi cao tốc được, đi bên này. Mém tí quên, lâu lâu đi phải ấy các bạn. Không phải đi bên này nè. Đây lưu ý đường 2 chiều nha các bạn, 50 cây số 1 giờ thôi, không đi hơn được. Xa khối đẹp đó các bạn. Mình chưa có dịp bao giờ mà đi Đà Lạt chiều chiều như vậy luôn đó các bạn. Cũng nhờ với con đường DT 725 này mình mới được đi lần đầu á. Mình cũng cố gắng thôi. Đặt mục tiêu đi, 12 giờ mình về tới nơi. Không mệt, không muốn ấy là mình ok đó các bạn. Tại vì bây giờ là mình đi là 400 cây rồi. Bản đồ chỉ là còn 280 nữa các bạn. Là mình đi trong ngày hôm nay là 680 cây số. Đây là một kỷ lục mới của mình nha các bạn. Trời chiều ở Đà Lạt nè, mây núi rồi khói người ta đốt lên đó các bạn. Các bạn, mình nghĩ hồi xưa mình cứ thắc mắc hoài tại sao người ta đốt khói để chi á các bạn. Giờ mình tự ngộ ra nha, không biết đúng không nha. Nếu mà sai bạn nào sửa là giúp mình nha. Người ta đốt khói lên rừng như vậy á, là phần là vừa xông mũi vừa xông mấy con côn trùng có hại các bạn. Phần nó cũng tạo ra cái hơi ấm, cái nó giảm bớt cái sương lạnh này nọ, nó cũng đỡ trong cái đợt mà sương nó bắt đầu lắng động nè các bạn. Cho nên là mình thấy cái hương thơm của nó rất là tự nhiên, và trong đó nó cũng có những cái mùi mà những con muỗi, những con côn trùng này nọ nó không thích. Còn mình không biết là mấy cái côn trùng có lợi thì nó làm sao nha. Này mình không biết thiệt á. Tới đèo là 6 mấy 7 giờ tối rồi, chắc tối thui luôn á. Còn bây giờ đang có cảnh đẹp ở Đức Trọng nè, vẫn đẹp, vẫn yên bình các bạn. Nên mình thấy là vẫn tận hưởng đi các bạn. Mình không biết chiến tranh thế giới rồi ngày mai nó ra sao á, nhưng hiện tại thì ở Việt Nam mình mọi thứ vẫn đang yên bình, vẫn đang cứ từ từ trôi qua thôi các bạn. Có thể là do cái độ tuổi của mình bây giờ đang như vậy, nhưng mà rõ ràng là hồi nãy mình đi chơi, mình thấy ở Đà Lạt các bạn trẻ đi chơi ầm ầm á các bạn. Nó thanh bình, nó yên tĩnh mà nó ấm áp lắm. Ở không khí 22-23 độ mà như vậy là ấm áp vui vẻ rồi đó các bạn. Nên là hãy tận hưởng đi, dành thời gian đi chữa lành, đi chơi thì nọ đi các bạn ơi. Mình thấy nó xứng đáng mà. Mình mới thấy có cái bảng tên là đèo Hiệp Phú á các bạn, ở ngay quốc lộ 20 nè. Sao mấy lần trước mình đi mình không thấy cái đèo này ta? Hay là do các bạn nó nằm khúc? Thì tính ra hôm nay mình đi đâu phải 7 cái đèo đâu, 8 cái đèo lần. Đèo Con Ó nè, rồi đèo B40, rồi đèo Tân Thanh, rồi đèo Tà Nung. Tà Nung xong rồi cái mình đi về là 4 cái rồi. Về là đèo Pren là 5 nè, giờ đèo Hiệp Phú là 6 nè, giờ còn đèo Bảo Lộc là 7 và đèo Chuối là 8 á. 8 con đèo trong một ngày các bạn, mà 8 con đèo khác nhau nha, chứ không phải là mình đi 8 con đèo mà như 4 con đèo đi 4 con đèo về giống nhau thì không nói. Với cái đoạn đèo dốc rồi nè các bạn, đèo Hiệp Phú. Nhưng mấy lần trước mình đi mình cũng thấy có cái đèo dốc này nào mà không lý cái tên, tại mình nghĩ nó nhỏ quá, cứ tưởng đâu là cái dốc cái gì đó chứ ai ngờ cũng là một cái đèo luôn. Ở đây đi có được 40 cây rồi các bạn, xe nó bò nó không dám chạy nhanh luôn. Mình cũng không biết mình về tới đâu rồi các bạn ơi.
phường Bi Lao là phường đâu vậy? Rồi, bây giờ là 7 giờ 50 rồi các bạn. Nãy ngay Di Linh đó các bạn, mình có tấp vô trạm xăng ở đó, nó có ánh sáng có đèn đó. Mình ráp cái áo giữ ấm vô cho cái áo giáp chứ lạnh quá các bạn. Mang luôn cái bao tay mà mình chồng lên thêm cả cái bao chống nắng ở trong luôn cho nó ấm. Rồi bây giờ mình mặc luôn cả cái quần mưa của Kiwi bộ vô luôn cho nó ấm các bạn ơi. Lạnh chân quá, đi tê thiệt luôn á. Không biết sao nhiều bạn thích đi ban đêm đi, chứ mình thấy ban đêm lạnh lẽo quá. Mình xách luôn cái túi đeo ngực này cho nó giữ ấm ở ngay cái ngực luôn nè. Phê như con tê tê luôn, tối thui không thấy được gì hết. Nhưng mà cũng may là cái phút này á, nó cho mình chạy cái làn ngoài nên chạy cũng đỡ lắm các bạn. Chạy làn trong dân cư người ta sống, người ta chạy ra chạy vô nguy hiểm lắm. Các bạn chạy cẩn thận nha. Mình nghĩ là cái khúc mà hồi sáng á, mình quay cho các bạn hai cái đoạn mà có cái chốt á, mình nghĩ là giờ còn một chốt vẫn đang làm nha. Đây mình tới trung tâm Bảo Lộc rồi các bạn ơi. Từ cái chỗ hồi nãy á, mà đi qua bên đây là có 3 cây gần xịu rồi các bạn. Giờ mình đi ngang qua cái hồ Đồng Nai nè, sau đó mình quẹo về hướng đi về đèo Bảo Lộc luôn nha. Nhưng mà đi thẳng nữa mình sẽ vô trong trung tâm thành phố. Chắc mình chạy thẳng luôn, giờ vẫn còn ít lương khô các bạn. Tí mà đói bụng cái mình ăn cái bánh với lại mấy miếng chả cho nó xong luôn. Hay là trước khi vượt đèo cái mình đi ăn ta, để mình tính thử nha. 8 giờ đúng rồi. Ban đêm Bảo Lộc cũng tấp nập xô bộn đó các bạn ơi. Trung tâm thành phố có khác. Thấy biển báo cách thành phố Hồ Chí Minh 169 cây số nữa. Nhưng mà về tới nhà mình là cũng phải hơn 13-14 cây nữa mới tới lần. Kệ cứ chạy từ từ thôi các bạn. Mình đứng ngay khu đô thị Phú Gia Bảo Lộc. Mình quyết định là nạp năng lượng luôn các bạn ơi. Ăn luôn cái bánh với mấy viên chả cho có protein vô, để mình vượt đèo Bảo Lộc luôn cho nó chắc ăn các bạn. Với là lạnh lắm. Giờ đây qua đèo Bảo Lộc cũng đi có một tí nữa chứ nhiêu. Giờ còn 175 cây số nữa. 4 tiếng nha. Đi tới 12 rưỡi hết trời. Cố gắng lên. Hôm nay là cái ngày mà mình đi nhiều nhất trong mấy cái series của mình luôn á. Tí nữa tới đèo Bảo Lộc cái mình bật lên cho các bạn. Hôm nay mình sẽ review đèo Bảo Lộc lúc 9 giờ tối nha các bạn. Mình nhớ không lầm thì khúc này là chuẩn bị tới đèo Bảo Lộc rồi đó các bạn. Tại vì dưới chân đèo thì có cây xăng nè. Giờ có tàu mình đổ đèo khúc này có 40 à. Đường sốc quá. Giờ kiếm cái gì nói cái do nó đỡ buồn ngủ đây các bạn. Để mình nhớ lại coi nha. Hồi sáng mình có chia sẻ cho các bạn cái vụ mà độ xe đúng không? Độ xe thì mình có 3 nhóm chính. Thì cái nhóm mà tiện ích thì mình đã nói rồi nè. Cái nhóm mà về sai luật đó các bạn, thì mình cũng có nói sơ sơ tí về giống như là đèn vợ sáng nè, hay là phô xe nè, là cái đó là sai luật, hoặc là các bạn độ mâm xe á, mấy đó là sai thay đổi kết cấu của xe luôn đó các bạn. Thậm chí là bây giờ nếu mà ngồi mà soi ra đó các bạn, ngay cả mình gắn cái khung chống đổ cũng là sai luật đó các bạn. Tại vì nó thay đổi kết cấu của xe cho nên là nó quy định chung á. Đây địa phận của đèo Bảo Lộc đây đó, thì khi mà các bạn đi các bạn sẽ bị vướng người đối diện, vướng người bên hông, hay là vướng cái gì đó nó ảnh hưởng tới giao thông thì người ta sẽ không có cho. Nó vượt ghê quá bạn ơi. Nó tối rồi, đường vạch liền như vậy nó cũng ráng nó vượt được. Hoặc là như các bạn độ bô đi, có nhiều anh em bảo là không sao đâu, cứ xài đi, mua đi ai bắt thì chịu thôi. Đâu nói vậy được các bạn. Quan điểm của mình đó là mình không có làm sai trước cái đã, chứ bây giờ mình làm sai mình độ bô vô cái mấy ảnh dòm xe mình xong đấy, độ bô hả, bô này hả, bô độ kia sùm đúng không, là mình thấy mình sai rồi. Mình đâu có xin rõ hay là mình mấy ảnh chăm chứa được cho mình đâu các bạn. Tại vì mình sai mà
Hoặc là vô mình độ một cái mâm kiểu này nọ vô á các bạn, nó sai luôn các bạn, đâu có nói được cái gì đâu. Nhiều khi á, ví dụ như mình đi, mình làm vlog vô mấy anh giống như hôm bữa đó cũng vui vẻ chào hỏi rồi các anh cũng bảo chết nồng độ cồn này nọ, kiểm tra xong rồi không có thì đi thôi chứ có nói gì đâu. Đúng ra là như là về đèn về này nọ mà anh đâu có làm khó mình, các bạn thấy không? Có nghĩa là bản thân mình lịch sự đàng hoàng trước cái đã. Thứ hai nữa là các bạn đừng có làm gì sai để cho mấy anh nhìn ngó, rồi tại vì cái đó là quy định mà các bạn. Sai quy định là mình ở thế yếu rồi, mình không thích như vậy. Nên hồi xưa mình đi mình hay tháo đèn ra các bạn. Mấy bạn trong hội nói là không sao đâu, có thấy ai phạt gì đâu, mình tại mình ngại cái vụ đó thôi. Chứ mấy lần trước mình vô mấy anh đâu có nói cái gì. Đó thì các bạn thấy đó là độ về cái gì mà nó sai kết cấu xe thì các bạn sẽ bị phạt hay là các bạn sẽ bị hỏi thăm thôi, là chuyện bình thường nha. Nói tới đâu người ta nói tới cái vụ mà độ nguy hiểm để vận hành đó các bạn. Ví dụ khi mà các bạn độ mấy cái mình không biết nha, mình không phải là mình đụng chạm gì tới bán mua này nọ nha, nhưng mà các bạn độ tới mấy cái gì mà đánh gió lửa gì cái gì MSN với quên thì mình không biết nữa. Nghiên cứu xong mình thấy nó không ổn, mình không có xài các bạn. Mâm lửa gì nọ gì đó, mấy đó không có nên. Rồi độ cái gì các bạn làm gì mà như là thay đổi mâm xe nè các bạn. Mâm xe nếu mà các bạn thay đổi nhỏ hơn để cho nó chạy nó bắn tốc độ nó nhanh hơn này nọ đó, thật sự các bạn nguy hiểm lắm. Xe người ta cần cái bánh to vừa phải để cho nó bám đường nó tốt, nó bám đường nó tốt, nó có ổ gà nó dằn sóc nó ok. Mà các bạn đổ bánh nhỏ vô nhìn nó, bánh căm nữa chứ, nhìn nó trẻ trâu quá trời luôn vậy đó, mà nguy hiểm lắm các bạn. Chạy trợt trơn té cái xe mình nó công suất nó mạnh đó, cái bánh xe vậy đâu có phù hợp đâu. Nên là các bạn thay đổi kết cấu của xe như xe mâm nè đó, hoặc là thay đổi bánh xe mà nó to nó nhỏ hơn là không đúng đó, các bạn, rất là nguy hiểm. Là cái đó là không có nên, đó là nó ảnh hưởng tới cả tính mạng của mình nữa chứ không phải chỉ đơn giản là gọi là độ xe không. Nên các bạn trước khi làm xe cái gì đó các bạn phải cân nhắc nó nằm ở trong cái hạng mục nào đó, cái đó là tiện ích. Đội không đội gì nó không ảnh hưởng tới ai hết trơn á. Đó thì các bạn cứ làm. Còn nếu mà các bạn mà độ xe á, mà nó ảnh hưởng như hai cái mục như là sai luật nè, hay là nó ảnh hưởng tới vận hành nguy hiểm của xe á, thì các bạn không nên. Đó là chia sẻ thật lòng của mình á, chứ không phải là mình nói ảnh hưởng tới vấn đề xe cộ bán buôn hay là phụ tùng gì của ai hết đâu. Cái đó là kiến thức chung luôn các bạn. Nhiều khi á các bạn, mình đi xe này nè, mình gặp mấy anh cũng 5X là U60 đó các bạn, cũng hỏi thăm xe này là xe gì, rồi sao nhìn nó lạ vậy, hoặc là mấy em trẻ trẻ cũng hỏi nữa các bạn. Mà đa số là mấy anh hỏi cũng nhiều, tại vì nhìn xe nó ngầu các bạn, cái anh do vậy nhìn thích lắm. Nhưng mà nghe tới phân khối rồi khối lượng nặng hay là nghe tới giá tiền là mấy anh ngán rồi. Mà ngán nhất là mình nghĩ chắc là không phải tiền nữa các bạn, mà là vấn đề là không có sức để mà vận hành dắt nó rồi ấy đó các bạn. Cho nên lúc mà buổi sáng mình có nói các bạn đó là tranh thủ các bạn còn trẻ, các bạn đi du lịch á, thì bên cạnh đó các bạn cũng có thể thử gọi là tham gia vô trong cái cuộc chơi phân khối lớn á. Thực ra là các bạn chơi new and try là gọi là cơ bản thôi, các bạn đừng có chơi mấy con lớn lớn mình nói thật, bảo dưỡng vận hành nó phức tạp tốn kém các bạn. Những cái con như mình như vậy là nó cơ bản lắm, không có gì khó. Đa số là xăng nhớt là thay gì nọ là mình đã thấy cũng đã nhiều rồi đó. Nguyên con xe tải to quá đó, thì mình thấy các bạn cũng nên tranh thủ lúc còn trẻ, còn sức khỏe các bạn chơi khối lớn còn ok. Chứ tới lúc mà mình cảm giác là có tuổi rồi đó các bạn, rất khó mà lấy lại được cái sức khỏe đã mất, thì dẫn tới là các bạn sẽ không thể nào mà còn sức khỏe để mà lèo lái chiếc xe, dắt nó rồi điều khiển vận hành, cũng như là cảm giác là tự tin về sức khỏe lo nó được các bạn. Cho nên mình nói rồi đó, các bạn còn trẻ thì các bạn nên đi du lịch, và nếu mà có điều kiện, các bạn có tiền, các bạn có thể mua trải nghiệm thử mấy chiếc xe phân khối lớn.
tay ga ra cũng được, không cần phải chơi phân phối tay côn, tại vì mình hồi xưa mình cũng thích tay côn lắm các bạn, mà sau khi mà thực tế là mình cảm giác là mình không thích cái cảm giác là lúc nào mình cũng phải tay trái thì mà bóp côn, tay phải bóp thắng trước, chân phải thì mình đạp thắng, chân trái thì mình móc số, đạp số các bạn. Mình cảm thấy là nó bất tiện lắm. Các bạn thử đi, biết đâu các bạn thích tay côn thì bạn cứ mua xe tay côn, còn các bạn thích xe tay ga thì các bạn đi tay ga. Mình thì vẫn thấy tay ga là chân ái hơn. Ồ, nhanh vậy, nói chia sẻ có một tí là hết cái đèo rồi các bạn. Không biết có cần review đèo Chuối cho các bạn không, chứ cái đèo có chút xíu à, đi cũng dễ ẹt à. Nên mình để tà mình chạy tiếp thôi, giờ 8:45 rồi. Madagui ban đêm rồi các bạn. Qua Madagui chút xíu rồi tới đèo Chuối rồi. Nên là mình vẫn thấy là đi tay ga nó khỏe hơn, nhẹ hơn, chỉ rồ ga rồi chạy thôi. Nhưng mà tay ga là mình nhớ là cũng có từ lâu rồi các bạn ơi, từ cái thời mà Vespa đó các bạn. Mà mình nhớ Vespa cổ hồi xưa là nó có số, không biết phải không nha. Còn Vespa bây giờ tay ga đúng nghĩa, nhưng mà nhiều người nói đi về Vespa cái động cơ ai ghét gì của nó kêu rầm rầm hao xăng lắm. Nó như cái đặc điểm riêng của xe vậy đó, mình cũng không biết nữa. Con này thì mình thấy đi mình coi coi, sáng giờ mình đi 540 cây số có đi hỗn hợp đó, thì bạn thấy đó, 36,5 km cho 1 lít cũng được, coi như là cỡ 100 cây số cho 100 cây số là 3 lít đó các bạn. Mà còn đi đường trường thì nó ngon hơn, nhưng mà do mình đi Đà Lạt nhiều khi dốc này nọ nó tiết kiệm hơn các bạn ơi. Nhưng con này vậy mình thấy hài lòng. 300 phân khối đủ xài, xăng nhiên liệu như vậy là ổn rồi, chứ đi mấy dòng mà phân khối lớn quá nó nuốt xăng gì đó kinh lắm. Ví dụ như là lớn hơn con này thì mình thấy chỉ có mấy cái dòng tay côn CB500 nè, tay ga thì hầu như đứt luôn rồi. Như con này Forza 300 á, thì lên một nấc nữa là thành Forza 750. Nhưng mà Forza 750 là nó không phải là tay ga các bạn, cho nên là mình thấy nếu mà chơi Honda đi lên cái nữa thì cũng không có xe nào để mà chơi tay ga hết. Mà đi xuống nữa, không lẽ giờ mình quay về mấy cái dòng SH350 không, thì quay về dòng SH 160 chứ Honda thì chỉ có 160 với lại 350. Hồi xưa nó là 150 300, thấy đi cái tầm 300 350 phân khối là vừa các bạn ơi. Ê cái lưng mà còn 140 mấy cây nữa là về tới nhà, 140 mấy đi 3 tiếng mấy đó các bạn. Mà khu này đâu dám về nhanh đâu bạn. Qua đèo Chuối là mình về tới Định Quán Đồng Nai rồi. Khu này thì thường là có 3 trạm 3 chốt. Đây mình về tới địa phận Đồng Nai rồi. Ở đây đi đường làng ngoài đã quá. Đây có camera bắn tốc độ, các bạn chạy 50 thôi. Và ở trên cũng có mấy anh nữa, các bạn chạy cẩn thận. Mình về đến cầu Đồng Nai rồi các bạn ơi. Bây giờ là 11 giờ 42 phút rồi. Hành trình hôm nay cũng rất là dài nha các bạn. Đi cùng 690 cây số luôn. Mình kiểm tra cái app tracking á, nó vẫn còn đang ghi với các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem video đến tận giờ phút này nha. Chúc các bạn có những phút giây thư giãn, vui vẻ, và cũng như là có những chuyến hành trình thú vị cùng với mình. Tạm biệt các bạn.